Tạng Bồ Tát bốn nguyên thần thông trên cung trời lao lợi pháp tư nhân phần hiện thần thông khoan nghe như thế này. Một nó tại cung trời đau lợi đức phần về thành máu mà thuyết pháp lung đỏ bằng khả thuyết bằng khả thuyết tất cả chư Phật và Đại Bồ Tát trong vô lượng thế giới ở mười phương đều đến hội họp rồi đồng khen ơi rằng đức Phật Thích Ca Mâu Ni có thể ở trong đời an ngũ trường mà hiền sân ngoại lẫn đi huệ thần thông chân thể ghi bàn để điều phục chúng sanh can cường làm cho chúng nó rò phàm khổ pháp vui chuyện sống chư Phật đều sai thế gia kính tham đơn Tây Tôn bây giờ Đức Như Lai mỉm cười phóng ra trăm nghìn vầng mây sáng rỡ lớn như là vầng mây sáng rỡ đầy đủ. Vầng mây sáng rỡ đại từ bi, vầng mây sáng rỡ đại trí huệ, vầng mây sáng rỡ đại bát nhã, vầng mây sáng rỡ đại tam muội. Vầng mây sáng rỡ đại kiến tường, vầng mây sáng rỡ đại phương đức, vầng mây sáng rỡ đại công đức, vầng mây sáng rỡ đại quý, vầng mây sáng rỡ đại tán thán. Nhờ qua phóng ra bằng cả thuyết vầng mây sáng rỡ như thế, rồi lại phóng ra các thứ tiếng tỳ diệu như là tiếng Bố Thí Độ, tiếng trì giới độ, tiếng nhân nhung độ, tiếng tinh tấn độ, tiếng thiên đình độ, tiếng bán nhã độ, tiếng từ bi, tiếng hỷ xả, tiếng giải thoát, tiếng vô lậu, tiếng trí huệ, tiếng sư tử hồng, tiếng đại chư tử hồng, tiếng mây sầm, tiếng mây sầm lớn trời rộng hồi hộp khi đường Phật phá ra bấn khả thuyên bấn khả tuyệt tiếng vi diệu như thế, song thời có vô lượng ứng hàng trời rộng quý thân ở trong cõi ta bà. Và coi nữa phương ca cũng đến hồi họp nơi cung trời đau lợi như là trời tứ thiên vương, trời đau lời, trời tu diệm ma, trời đâu xuân đàm, trời hoa lan, trời tha hóa, trời thứ tài, trời phàm chúng, trời phàm phu, trời đại pháp, trời tiểu quang, trời vô lượng quang, trời quang âm, trời thiếu tình, trời vô lượng tinh, trời biến tinh, trời phước sanh, trời phương ai, trời quang qua, trời nghiêm sức, trời vô lượng nghiêm
sức, trời nghiêm sức quá tiền. Trời vô tướng, trời vô phiền, trời vô nhiệt, trời thiên kiến, trời thiên yên, trời sáng cứu cánh, trời ma hê thú la, cho đến trời phi tưởng, phi tưởng thương. Tất cả thiên chúng long chúng cùng ca chúng quỳ thần đều đến hồi hôm lại, có những vị thần ở cõi ta bà cùng cõi nước phương khác, như thần biển, thần sông, thần rạch, thần cây, thần núi, thần đất, thần sông trầm, thần lúa ma, thần chúa ngày, thần chúa đêm, thần hư không, thần trên trời, thần chúa ăn uống, thần cây có cán, vị thần như thế đều đến hồi hôm lại, có những đại quý vương ở cõi ta bà cùng cõi nước phương khác, như Án Mục quý vương, Đàm Huệ quý vương, Đàm Tinh quý vương, Đàm Thai Loan quý vương, Hành Bình quý vương, Nhiễm Đồng quý vương, Tự Tâm quý vương, Phương Lời quý vương, Đài Ai Kính quý vương, Can quý vương, như thế đều đến hồi hôm. Đừng qua khởi bây giờ, đừng kinh ca Bồ Ni Phật, bao ngày văn thu sư lại pháp phương tứ đại Bồ Tát, rằng ông xem coi tất cả chư phân Bồ Tát và trời rồng quý thần. Đó ở trong thế giới này cùng thế giới khác, ở trong quân độ này cùng quân độ khác này, đều đến hồi hôm tại cung trời đạo lời như thế. Ông có biết số bao nhiêu chăng? Ngài Phật Cư Sư lại bạch Phật rằng, bạch Đức Thế Tôn, nếu dùng thần lực của con để tinh đếm trong nghìn kim cúng, không biết số bao nhiêu đứng phần bao ngài văn tù sư lợi trần. Đến ta dùng phân nhãn xem, hãy còn không đến xiết số thánh phàm này, đều của ngài Địa Tạng Bồ Tát. Từ thuở kiếp lâu xa đến nay, Hoàng đã độ đương độ chưa độ, Hoàng đã thành tựu đương thành tựu chưa thành tựu. Ngài văn thù sư lại bạch Đức Phật rằng, từ thuở lâu xa về trước con đã tu căn lành chứng đặng trí vô ngài. Nghe lời Đức Phật nói đó, thời tin nhận liền, còn hàng thiêu quá thanh văn trời rộng tam bộ chúng, và những chúng sanh trong đời sau giàu nghe lời thanh thân của Như Lai.
nhưng chẳng là sanh lòng nghi ngờ, giàu cho có lại vẫn đi nữa cũng chưa coi hủy ban cuối mong được cái tôn nói rõ nhân địa của ngài Địa Tạng Bồ Tát. Ngài tu hành gì làm nguyện gì mà thành tựu được sự không thể nghĩ bàn, như thế đưa Phật bao ngài văn thù sư lời rằng ví như bao nhiêu cây có lùm rừng lúa mè tre lau đá núi bụi bằng. Trong cõi tám thiên đại thiên cứ bốn phần làm một sông hằng, rồi cứ số cá trong mỗi sông hằng một hà cát làm một cõi nước, rồi trong một cõi nước cứ một hàng bụi nhom. Làm một kiếp rồi bao nhiêu số bụi nhỏ chứa trong một kiếp, đều đem làm kim cá từ lúc ngài Địa Tạng Bồ Tát chứng qua vị thâm địa Bồ Tát, đến nay nghìn lần lâu hơn số kiếp tỷ dù ở trên. Huống là những thoa ngài Địa Tạng Bồ Tát còn ở bậc thánh văn và bính chi phần này văn thù sư lợi oai thân thể nguyện của Bồ Tát đó không thể nghi bàn đến đường. Về đời sau nếu có trang thiện nam người thiện nữ nào nghe danh từ của Địa Tạng Bồ Tát, hoặc khen người hoặc chiêm ngưỡng vái lại, hoặc xưng danh hiệu hoặc cúng dường, nhận đến về cánh tâm sơn hình tượng của Địa Tạng Bồ Tát, ơi người đó sẽ được 100 lần sanh lên cõi trời đau lời vĩnh viễn, chẳng còn bị sa đọa vào chốn ám đạo. Thượng gia tứ ba nguyện này văn thù sư lời trải qua băng khả thuyết kiếm lâu xa về trước tiền thân của ngài Địa Tạng Bồ Tát, làm một vị trương gia tư. Lúc đó trong đời có đứa vợ hiệu là sư tử phấn tân cụ tung vàng, hạnh Như Lai trương gia tư thấy đức Phật tương mạo con đem nghìn phước trang nghiêm, mới bạch hỏi đức Phật tu hành nguyện gì mà rằng có đem như thế khi ai đấng sư tử phân tân cụ tung vạn hành Như Lai báo trướng gia tư rằng mua chứng đưa thân tướng tốt đẹp này cần phải trải qua. Trong một thời gian lâu xa độ thoát tất cả chúng sinh bị khốn khổ, này văn thù sư lời trường gia tứ nghe xong liền phát nguyện rằng từ nay đến tốt số chẳng thể cười xiên ở đời sau.
Tội vì những chúng sanh tội khổ trong sao đường mà giảng bài nhiều phương tiện làm cho chúng đó đường giải thoát hết cả rồi tự thân tôi mới chứng thành phân đạo bởi ở trước Đức Phật. Sự tự phán thân của thông ban hành Như Lai Ngài làm nguyện rộng đó, nên đến nay đã trải qua trăm nghìn muôn vô số vấn khả thuyết kiếp mà Ngài vẫn còn làm vị Bồ Tát. Mà là một đứa cơ mẹ lại thoa bắn cả tư nghị vô số kim về trơn lông đỏ có Đức Phật hiệu là giác hoa định từ tại vườn Như Lai. Đức Phật ấy thọ đến 400.000 muôn ức vô số kim. Trong thời tướng Pháp có một người con gái dòng Ba La môn. Người này nhiều đời chưa phước sâu dày, mọi người đều kính nể khi đi đứng lúc nằm ngồi, chư thiên thường theo hộ về. Bà mẹ của người thương mẹ tánh tà đạo thường kinh ký ngôi tam bảo thoái, mặn dầu thanh nữ đêm nhiều lời phương tiện khuyên nhủ bà mẹ người hầu, làm cho bà mẹ người sanh chánh kiêng. Nhưng bà mẹ người chưa tin hẳn chẳng bao lâu, bà ấy chân thần hồn xa đọa vào vô gian địa ngục. Lúc đó thánh nữ biết rằng người mẹ khi còn sống không tin nhân quả liều, chắc phải theo nghiệp quay mà sanh vào đường an. Thành nữ bèn bán nhà đánh sắm nhiều hương hoa cùng những đồ lễ cúng, rồi đem cúng dường tại các chùa tham thờ Đức Phật Giác Hóa Định từ tại vương. Trong một ngôi chùa kia thấy hình tượng của Đức Phật Giác Hóa Định từ tại vương, đắp vẽ hoài dung đủ cánh con nghiêm. Thánh nữ chim bái tường của Đức Phật lại càng sanh lòng kinh ngưỡng, tự nghĩ thầm rằng Đức Phật là đấng đại giác đủ tất cả trí huệ. Nếu Đức Phật còn trụ ở đời thì khi mẹ tôi quốc tôi đến bành hỏi Phật, chắc thế nào cũng rõ mẹ tôi sanh vào chốn nào. Nghe đến đó thánh nữ buồn tuổi rơi lệ chăm nhìn tượng Như Lai, mà lòng quyến luyến mãi bóng nghe trên hư không có tiếng báo rằng thánh nữ đường khóc kia thôi đừng có bi ai qua lắm, nay ta sẽ báo cho người biết. Cho của mẹ người thanh nữ chấp tay hướng lên hư không, mà phải rằng đừng thần nào đó mà giải bớt lòng sầu lo của tôi. Như thế từ khi mẹ tôi mất đến nay, tôi thương nhớ ngày đêm
không biết đâu để hỏi cho rõ, mẹ tôi thả sanh vào chốn nào trên hư không, lại có tiếng bao thánh nữ rằng ta là Đức Phật quá khứ gia qua định từ tại Vương Như Lai. Mà người đơn chim bái đó thấy người thường trón nhớ mẹ trôi hơn thường tình của chúng sanh, nên ta đến chỉ bao thánh nữ nghe nói xong liền té xìu xuống tay chân mình mấy đèo bề tôn thương. Những người đứng bên vội vàng đỡ dậy, mong làm sao thanh nữ mới tỉnh lại, rồi banh cùng trên hư không rằng cuối tình đứng phần so thương, báo ngay cho rõ chỗ thánh sanh của mẹ con. Này thần tâm của con sanh trên mắng tư gia hoa định từ tại Vương Như Lai, bao thánh nữ rằng cúng dường xong ngươi mau mau trở về nhà, rồi ngồi ngay thắng nghi tướng danh hiệu của ta. Thời người sẽ biến cho thá sanh của mẹ ngươi, lễ phần sống thanh nữ liền trở về nhà, vì thương nhớ mẹ nên thánh nữ ngồi ngay thánh niệm danh hiệu. Vua giáng hoa định từ tại Vương Như Lai, trải suốt một ngày một đêm bỗng thấy thân mình đến mong bờ biển kia, nước trong biển đó sôi sùng sùng, có rất nhiều thu giữ thân thế toàn bằng sắt. Bài nhảy bên mặn biển cháy ráo, bên này xua đuổi bên kia, thấy những trai cùng gái số nhiều đến nghìn muôn thòa chìm thoảng nổi ở trong biển, bị cạn thu giữ dành nhau ăn thịt. Lại thầy quý giá có hình thù đều là đồng hoạn, nhiều tay nhiều mắt nhiều chân nhiều đầu, răng nanh chia ra ngoài miệng bên nhọn giường gươm lùa, những người tôi gần thu giữ rồi quỷ lại chập bắt người tội. Thâm quán đạo chẳng người tội lại hình trạng muôn thứ, chẳng dám nhìn lâu khi ấy thánh nữ nhờ nương xứng niệm Phật, nên tự nhiên không kinh sợ. Có một vị quý vương tên là Vô Đồng, đến cuối đầu nghìn tiếng hỏi thánh nữ rằng hãy thấy Bồ Tát ngài có duyên thứ gì đến chốn này. Thánh nữ hỏi quý vương rằng đây là chốn nào. Quý vương Vô Đồng đáp rằng đây là từng biển thứ nhân ở phía tây núi Đại Thiết. Thánh nữ hỏi rằng coi nghe trong núi Thiết Phi có điện ung, việc ấy có thiệt như thế chăng? Vô Đồng đáp rằng thiệt có địa ngục.
Thành nữ hỏi rằng đây tôi làm sao để đưa đến chốn địa ngục đó vô đồng đám rằng nếu không phải sướng ngoại thần cần phải do nghiêm lưng ngoài hai điều này ra không bao giờ có thể đến đó được. Thành lại hỏi duyên cớ vì sao mà trước trong biển này sôi sùng sục như thế, và có những người tôi cùng với các tu dự vô độc đã mà rằng những người tôi trong biển này làm nhưng kẻ tạo án ở cõi diêm phù đề mới chết trong khoảng 49 ngày không người kể từ để làm công đức hầu cứu vớt khổ nạn cho lúc sống, kẻ đó lại không làm được nhân lành nào cả. Vì thế nên cứ theo nghiệp ác của họ đã gây tạo mà cảm lấy bao khổ ở địa ngục, tự nhiên họ phải lội qua biển này. Cạnh biển này 10 muôn gió thuận về phía đông, lại có một cái biển những sự thông khổ trong biển đó sắm bồi hơn biển này. Phía đông của biển đó lại có một cái biển nữa, sự thông khổ trong đó càng trôi hơn. Đó đều là do những nghiệp nhân xấu xa của ba nghiệp mà cảm vơi ra. Đồng gọi là biển nghiệp chính là ba cái biển này. Vài tháng nữa lại hỏi quý vương vô đông rằng địa ngục ở đâu, vô đồng đám rằng trong ba cái biển đó đều là địa ngục nhiều đến số trăm nghìn, mỗi ngục đều khác nhau. Về địa ngục lớn thời có 18 chỗ, bờ kê đó có 500 chỗ, đủ không lường sự khó sở bừng kê. Nửa có đến 1.000 cũng đầy không lường sự thông không. Thành lại hỏi đại quý vương rằng thân màu của tôi mới phước gần đây, không rõ thần hồn của người phải xa vào chốn nào. Quý vương hỏi thánh nữ rằng thân màu của Bồ Tát khi còn sống quyền làm những nghiệp gì. Thanh nữ đáp rằng thân máu của tôi mê tín tà đạo, kinh chê ngôi tam bảo hoàng, có lúc tam thời tinh chánh pháp xong rồi chẳng kinh dầu phước không bao lâu mà chưa rõ làm vào đâu. Vô động hỏi rằng thần mẫu của Bồ Tát tên họ là gì. Thánh nữ đáp rằng thân phụ và thân mẫu của tôi đều dòng dõi Ba La Môn. Thân phụ tôi là Thi La Thiền Kiên, thân mẫu tôi hiểu là duyên để lời vô đạo, chấp tay thưa thánh nữ rằng xin thánh nữ hãy trở về chớ, đem lòng thương nhớ buồn rầu qua lắm nữa tội nữ duyên để lời.
Đưa sanh lên cõi trời đến nay đã 3 ngày rồi, nghe nói nhờ con gái của người có lòng hiếu thuận, vì mẹ mà sắm sửa lễ vẫn tu tạo phương lành cúng dường chùa Tham. Thờ đứng giá hoa đình từ tại vương Như Lai, chẳng phải chi riêng thân màu của Bồ Tát đặng thoát khỏi địa ngục, mà ngày đó những tội nhân vô gián cũng đều được vui vẻ đồng đẳng thắng sanh cam. Nói xong quý vương chắp tay chào thánh nữ mà cáo lui, bây giờ thánh nữ dường chim bao chân tin rõ biết việc đó, rồi bèn đối trước pháp tương của Đức Giang Hoa Đình tự tại vương Như Lai, mà phán thề nguyện rộng lớn rằng: Tôi nguyện từ nay nhận đến đời về lại những chúng sanh mắc phải tội khổ, thì tôi lầm ra nhiều phương chứa, làm cho chúng đó đường giải thoát đức phận báo. Ngài văn tù sư lời rằng: Quý vương Bồ Đồng trưởng đó nay chính ông tài thú Bồ Tát, còn thánh nữ Bà La Môn đó nay là Địa Tạng Bồ Tát, vậy kính Địa Tạng Bồ Tát 4 nguyện. Phần thần tập hội pháp thứ hai, hóa thân cùng quyên thừa lùng đó, phân thân Địa Tạng Bồ Tát ở các nơi có địa ngục 100.000 muôn ứng, bấn cả tư bấn cả nghìn. Bấn khả lượng bấn khả thuyết, vô lượng vô số thế giới đều đến hồi hòm tại cung trời đạo, lời do giờ thần lực của Như Lai. Phần thân đó hiểm với những chúng đã đường giải thoát ra khỏi tròn nghiệm đạo ở 10 phương, cũng đều đông đến số nghìn muôn ức na, do tha đồng cầm hương hoa đến cúng dường Phật. Những chúng cùng đến với phần thân đó, thầy đều nhờ Địa Tạng Bồ Tát giao hoa, làm cho trụ nơi đạo vô thượng chánh đẳng chánh gia tròn, không còn thôi chuyện như chúng sinh đó. Từ kiếp lâu xa đến nay trôi lặng trong vòng sanh tử, trong 6 đường chiều những điều khổ sanh. Không có lúc nào tạm ngừng nhớ lòng từ bi lớn, và thế nguyên sâu dày của Ngài Địa Tạng Bồ Tát, nên ta cả đều chứng được đạo quả đại chúng đó, khi đã đến cung trời đạo lời. Lòng họ vui mừng hân hờ, chiêm ngưỡng đứng Như Lai, mắt nhìn mãi không rời đứng Như Lai. An ủi uy tháng bây giờ để tôn giờ tại sáng vàng xoa đảnh của hóa thân Địa Tạng Đại Bồ Tát.
Trong trăm nghìn muôn ứng bơ kha tư bân kha nghị bân kha lương bơ kha thuyết vô lượng vô số thế giới mà dạy đặng ta ở trong đời an ngũ trượt và hoa như chúng sanh càng cường như thế, làm cho lòng chúng nó đều phụng bỏ tà về chánh. Nhưng trong 10 phần vẫn còn 1-2 phần chúng sanh quen theo tánh ham muốn độ chúng đó, ta cùng phân nghìn trăm bức thân làm ra nhiều phương chứa trong chúng sanh đó, hoặc có người căn tánh sáng lèn nghe Pháp Phổ ta thời liền tin nhận, hoặc có người phải ân cần khuyên ba mới thành tựu được thiện quả, hoặc có kẻ vì tội nghiệp quá nặng nên chẳng đem lòng kính tin ngưỡng mộ. Ta vâng ra nhiều thân độ thoát những hàng chúng sanh, mỗi sai càng như thế, hoặc hiện ra thân trai, hoặc hiện ra thân gái, hoặc hiện ra thân trời rồng, Hoàng hiện ra thân quê thần, Hoàng hiện ra rừng núi sông, ngồi ao rành suối, làm đời ích cho mọi người, để rồi độ họ đường giải thoát. Hoàng hiện ra thân thiện đế, Hoàng hiện ra thân trời phạm vương, Hoàng hiện ra thân vua chuyến luân, Hoàng hiện ra thân quốc vương. Hoàng hiện ra thân cư sĩ, Hoàng hiện ra thân tế phụ, Hoàng hiện ra thân khang hàng quan thuộc, Hoàng hiện ra thân tỳ kheo ni ưu bà tăng ưu bà di. Nhân đến hiện ra những thân thanh văn lãng, binh chi phần và Bồ Tát để hóa độ chúng sanh, chớ chẳng phải chỉ có thân và hiện ra trước chúng thôi đâu. Địa tạng ông xem ta đã trải qua bao số kiếm nhọc nhằn đo thoáng, nhưng chúng sanh càng cường đầy tội khổ khó khai hóa như thế. Ngoài ra những kẻ chưa điều phục được thời phải theo niềm thọ bao. Nếu khi chúng đó có bị đọa vào đường giữa chiều, nhiều sự thông có thời ông nên nghĩ nhớ ta ở cung trời đau. Lời ân cần phó chúng đây mà gắn đôi chúng sinh, làm cho chúng sanh trong cõi ta bà này. Đền lộ phận dễ lặng ra đời, đều đặng giải thoát khỏi hạnh can điều khó gầm phờ đưa phần thọ ký. Bây giờ những hoa thân địa tạng Bồ Tát ở các thế giới hiểm chung lại một hình. Trời lễ thương cam mà bành cung đứng phân rằng, từ số kiếp lâu xa đến nay con nhờ Đức Thế Tôn tìm độ nhân diệu, làm cho con được thần lực chẳng thể nghĩ bàn, đầy đủ trí huệ rộng lớn.
Còn phân hiện thân hình ra phở cùng khắp trăm nghìn muôn ứng hằng hà sa thế giới, trong mỗi thế giới hóa hiện trăm nghìn muôn ứng thần, mỗi thân đó hóa độ trăm nghìn muôn ức người, làm cho quý kính ngôi tam bảo coi hắn vòng sanh tướng vui niết bàn. Nhưng chúng sanh nào ở nơi phần pháp chi làm việc lành, bằng một sợi lông, một giọt nước, một hạt cát, một bụi nhỏ, hoặc chỉ bằng chừng mấy lòng tóc con đều đo thoáng lần lần, làm cho chúng đó được lợi ích lớn. Cùi mong đơn nhớ lại trở về những chúng sanh nghiệp trong đời sao mà sanh lòng lo lắng. Cùi mong đừng nhớ lại trở về những chúng sanh nghiệp trong đời sao mà sanh lòng lo lắng. Ngài Địa Tạng Bồ Tát bạch cùng đừng Phật ba lần như thế, lúc này Đức Phật khen Ngài Địa Tạng Bồ Tát rằng hãy thay ta hỗ trợ cho ông được toại nguyện từ kiếp lâu xa đến nay, thường phát nguyện rộng lớn cứu độ tất cả chúng sinh. Xong rồi thời ông liền chứng quả Bồ Đề. Kinh Địa Tạng Bồ Tát bố nguyện quán chúng sanh nghiệp duyên phẩm thứ ba, Phật mẫu thứ hồi. Lúc đó Đức Phật mẫu là Bà Ma Gia phu nhân, chắp tay cung kính mà hỏi Ngài Địa Tạng Bồ Tát: Thành giả chúng sanh trong cõi diêm phù Đề, tạo nghiệp sai các cam thọ quả báo ra thế nào? Ngài Địa Tạng Bồ Tát đáp rằng trong nghìn muôn thế giới, cho đến quân độ hoặc nơi thời có địa ngục, nơi thời không địa ngục, hoặc nơi thời có hàng nữ nhân, nơi thời không có hàng nữ nhân, hoặc nơi phần pháp, nơi thời không phần pháp, nhân đến bậc thanh văn và bính chi Phật vân vân. Cùng sai khác như thế, chứ chẳng phải riêng tội báo nơi địa ngục sai khác cõi đâu. Bà Ma Gia phu nhân lại bành cùng Bồ Tát rằng tôi muốn nghe tội báo trong, mong Ngài lòng nghe nhận lấy. Tôi sẽ lường nói việc đó thắng mau bành rằng xin thanh giá nói cho Bồ Tát lựa quân. Bây giờ Ngài Địa Tạng Bồ Tát thưa thánh mẫu rằng danh hiệu của những tội bao trong cõi Nam Diêm Phù Đề, như dưới đây như có chúng sanh chẳng hiếu thảo với cha mẹ, cho đến giết hại cha mẹ, kẻ đó phải đó vào vô gián địa ngục, mai đến nghìn muôn ức kim. Không lúc nào mà ra khỏi đường, như có chúng sanh nào có lòng ác mà thân phận bị thương cháy máu kinh chê, ngồi
cõi tam ba chánh kinh, kinh điện cũng phải đọa vào vô gián địa ngục trong nghìn muôn kiếp, không khi nào ra cõi đường. Hoặc có chúng sanh xâm tội của thường trụ phạm tăng ni, hoặc thứ tình làm sự dâm loạn trong chốn chùa chiền, hoàng chia hoàng ai như chúng sanh đó phải đọa vào vô gián địa ngục. Trong nghìn muôn kiếp không lâu nào mong ra khỏi đường, như có chúng sanh gia làm thầy sa môn, kỳ tha tâm chẳng phải sa môn, làm dùng của thường trụ trai phạm giới luật gàn cấm hàng bành y. Bao nhiêu điều tội ác người như thế phải đọa vào vô gián địa ngục, trong nghìn muôn ức kiếp không khi nào mong ra khỏi đường. Hoặc có chúng sanh trộm cắp những tài vật lúa gạo đồ ăn uống y phục vân vân, của thường trụ cho đến không cho mà lấy mồ, và kẻ đó phải đọa vào vô gián địa ngục trong nghìn muôn kiếp không lúc nào mong ra khỏi đường. Ngài Địa Tạng Bồ Tát thưa rằng thanh máu nếu có chúng sanh đạo phạm, nhưng tội như trên đó thời phải đọa vào địa ngục ngũ vô gián cầu tam ngừng sự đau khổ chừng khoáng. Một niệm cũng không được, bà ma gia phu nhân lại bành cùng Địa Tạng Bồ Tát thế nào gọi là vô gián địa ngục. Ngài Địa Tạng Bồ Tát thưa rằng thánh mẫu bao nhiêu địa ngục ở trong núi Thiết Vi lớn có 18 chỗ, thưa kế đó 500 chỗ danh hiệu đều riêng khác nhau, thưa kế lại có 1.000 danh hiệu cũng đều riêng khác nhau. Nói về địa ngục vô gián đó gia vong ngùng thành hơn 8 muôn dặm, thành đó thuần bằng xa cao đến 1 muôn dặm, lửa cháy trên thành không có chỗ nào hở trống. Trong ngục thành đó có các nhà ngục liên tiếp nhau, đều có danh hiệu sai khác. Riêng có một sở ngục tên là vô gián ngục này, châu vi 1.800.000 dặm, tường ngục cao 1.000 dặm, toán bằng sang cá lửa cháy hừng hở suốt trên xuống dưới. Trên tường ngục răng sáng cho sắc phun lửa đuổi nhau, chạy bên này sang bên kia. Trong ngục có giường rộng khắp muôn dặm, một người tho tôi thời tự thấy thân mình nằm đầy trần cả giường. Đến 1.000 muôn người tho tôi cũng đều tự thấy thân của mình nằm chật cả trên giường. Đó là do vì những
tội nghiệp đã tạo ra nó cam vời như thế, lại những người tội chịu đủ sự khổ sở trăm nghìn quy già xoa, cùng với loài ác quý răng nanh bên nhọn giường gươm, cặp mắt chói sáng như chớp nhoáng. Mong tài cơn như đồng móng ruộng bầm chàng, lại có quý gia xoa ca cầm chia lớn bằng sắn đâm vào mình người tội, hoặc đâm trúng miệng mũi, hoặc đâm trúng bụng lưng rồi đưa lên trên không lấy chi hứng lấy, để lại trên giường lại có diệu hầu bằng săn bó măng người tội, lại có răng xa cắn đầu người tội, nơi lòng đố cắm trong thân. Thề đều lấy đinh dài đông xuống giường, kéo lấy ra rồi cài bừa trên đó, lôi kéo người tội nước đồng đó vào miệng dây sang nông đó, quăng lấy thân người tội một ngày một đêm, muôn lần chết muôn lần sống lại. Do về tội nghiệp mà cam lấy như thế, trải qua ứng kia phong lũng nào mong ra khỏi đưa lúc thế giới này hư hoài thời sanh, nhờ qua địa ngục về thế giới khá lung thịt, giới khang đó hư hoài thời lại sanh vào cõi khác, nửa lúc cõi khang đó hư hoài thời cũng xoay vân sanh vào cõi khang. Đến khi thế giới này thành xong, thời sanh trở về thế giới này, nhưng sự tội báo trong ngục vô gián như thế đó, lại địa ngục đó do có năm điều nghiệp cảm nên kêu là vô gián. Năm điều đó là những gì? Một cõi nhân trong đó để chi chiều có ngày lẫn đêm, cho đến trải qua số kiếp không lúc nào ngừng ngơ, nên gọi là vô gián. Hai một người tội thân đầy chất cá ngục, nhiều người tội môi môi thần cũng đều đầy chất cá ngục, nên gọi là vô gián. Ba những khi cô để hành hình tội nhân, như chĩa ba gậy diệu hầu răng, soi cho cối già cối sai cưa đục vào mang cháo dầu sôi. Lười sắn dây sắn lừa sắn ngựa sắn giá, sống niệm đầu nước sáng nông, rưới thân đôi thời ăn hoàng sắc nông, khát thời uống nước sắc sôi, từ năm tròn kim đến vô số kim. Nhưng sự khổ sở nói nhau luôn không một giây ngừng, nên gọi là vô gián. Bốn không luân là trai hay gái, mượn mang mồi đời già trẻ sáng hẹn, hoặc là rồng là trời, hoặc là thân là quý. Thề gậy tội ác theo đó mà tham lấy, ta ca đều đồng chịu khó, nên gọi là vô gián.
Năm nếu người nào bị đọa vào địa ngục đó, trời từ khi mới vào cho đến 100.000 kim mỗi một ngày đêm, muôn lần chết muôn lần sống lại, muốn cầu tạm ngừng chừng khoảng một niệm cũng không đặng. Trừ khi tội nghiệp tiêu hết mới đăng thọ sanh, do về lẽ liên miên mãi nên gọi là vô gián. Ngài Địa Tạng Bồ Tát thưa Thánh Mẫu rằng nói sơ lược về địa ngục vô gián như thế. Nếu nói rộng ra thời tên của những khi cụ để hành tội cùng những sự không khó trong tiếng ông đó, giờ nên số một kia cũng không thể nào nói cho hết đường. Bà Ma Gia Phu Nhân nghe Ngài Địa Tạng Bồ Tát nói xong, không tiếng lo đâu bà chắp tay đảnh lễ Bồ Tát mà lùi ra kinh. Địa Tạng Bồ Tát bốn nguyện nghiệp cảm của chúng sanh phẩm thứ tư. Bồ Tát vâng chỉ lúc đó Ngài Địa Tạng Đại Bồ Tát bạch cùng Đức Phật rằng: Bần Đức Thế Tôn con nương sơ oai thần của Đức Như Lai, nên chia thân hình này ở 100.000 muôn ức thế giới để cứu tất cả chúng sinh bị nghiêm bao. Nếu không nhờ chân đại từ của Đức Như Lai, thời chẳng có thể biến hóa ra như thế. Đường này con lại được Như Lai phó chúc từ nay đến khi Ngài A Dần đã thành phần làm cho chúng sanh. Trong sáu đường đều đặng đô có sinh văn bản Đức Thế Tôn. Xin Đức Thế Tôn chớ lo bây giờ đến phần báo Ngài Địa Tạng Bồ Tát rằng những chúng sanh mà chưa được giải thoát tánh thức của nó không định. Thế quyền làm dư thời kế thành nghiệm bao nhiêu, con quyền làm lành thời khen thành quá bao lành. Làm lành cùng làm dư tùy theo cánh duyên mà sinh ra, lắng mãi trong năm đường không lúc nào tạm ngừng ngân. Mẹ làm chân năng trai đến kiếp số nhiều như vi trần vi, như loài cá bơi lội trong lưới theo dòng nước cháy thoáng hoang tam đường ra rồi lại mắng vào lưới. Vì thế nên ta phải lo nghĩ đến những chúng sanh đó. Đời trước ông Tròn đã làm nguyện trải qua nhiều kiếp phá thế rộng lớn, độ ơn các chúng sanh bị tội khổ. Thời ta còn lo gì định từ tại vương bành hỏi khi Đức Phật dạy lời như thế xong. Trong pháp môi có vị Đại Bồ Tát hiệu là định từ tại vương ra bánh cùng đứng phần rằng bành đứng Thế Tôn từ nhiều kiếp đến nay. Ngài Địa Tạng Bồ Tát đã phát thể nguyên gì mà đại đưa Đức Thế Tôn ân cần người khen như thế. Cuối mong đường Thế Tôn lương nói cho bây giờ Đức
Thế Tôn bao ngày định từ tại Vương Bồ Tát lắng nghe phải kẻ khi xem đó ta sẽ vì ông mà giải bày rõ ràng. Ông vua nước lân cận vô lượng vô số na do ta bấn khá khuya kiếm về qua trước lúc đó có đứng phần cả đời. Thiều là như thiết kế thành tựu Như Lai ứng tôn chánh biên tri minh hành tung thiền thế gian giải vô thường sĩ điều ngữ trường phổ thiên nhân sư phần Thế Tôn. Đừng vâng đó thọ 6 muôn kiếp khi Ngài chưa xuất gia, thời Ngài làm vua một nước nhỏ kia kênh bàn cùng với vua nước lân cận. Hai vua đồng thành hàng 10 hành lành làm lợi ích cho nhân dân. Nhân dân trong nước lân cận đó phần nhiều tạo những việc ác, hai vua cùng nhau bằng tình làm những phương chướng để dẫn dịu dân chúng ấy. Một ông phán nguyện tôi nguyện sớm thành Phật, sẽ độ dân chúng ấy làm cho đều được giải thoát. Không còn thừa một ông phán nguyện như tôi chẳng trước độ những kẻ tội khổ, làm cho đều đặng an vui chứng quả Bồ Đề. Thời tôi nguyện chưa chịu thành Phật, đừng vâng bao ngài định từ tại Vương Bồ Tát. Ông vô phan nguyện sớm thành Phật, đó chính là đức như tiên tri thành tựu Như Lai. Còn ông vua phát nguyện độ chưa hết những chúng sinh tội khổ, thời chưa chịu nguyện thành Phật, đó chính là Ngài Địa Tạng Bồ Tát. Đây vậy quang mục cứu mê lại vô lượng vô số kim về thuở trước có Đức Phật ra đời, hiểu là Liên Hoa Mục Như Lai. Từ phần đó thọ 40 kiếp trong thời mạng Pháp, có một vị là hạng phước đức cứu độ chúng sanh nhân vì đi tuần tự giáo hóa mọi người. Là hán gặp một người nữ tên là Quang Mông, nàng này sanh sữa đồ ăn cúng dường là hán thọ cúng, rồi hỏi nàng muốn những gì. Quang Mông thưa rằng Ngài thân máu tôi vỡ tôi làm việc phước thiện để nhờ đó mà cứ vỡ thân máu tôi chẳng rõ thân mò tôi đã sanh vào đường nào là hắn. Nghe nói cảm thương bèn nhập định quan sang. Thời ba mẹ của Quang Mông đọa vào chốn địa ngục rất là khổ sở. Là hắn hỏi Quang Mông rằng thân mẫu người lúc sanh tiền đã làm những hành nghiệp gì mà nay phải đọa vào chốn địa ngục rất khổ sở như thế. Quang Mông thưa rằng Ngài còn sống thân máu
tôi chỉ ưa ăn thịt loài cá tranh, phần nhiều là hay ăn cá con và tranh con, hoàng chiên hoặc nấu tha hồ mà ăn cho thỏa mãn. Nếu tình đêm số cá tranh của người đã ăn, thời đến hơn nghìn mùa sinh tồn gia thương xót, chỉ dạy phải làm cánh nào để cứu thân mẫu tôi là hang xót thương bền dài phương trước. Ngài khuyên Quán Mục rằng người phải đem lòng chỉ thành mà niệm đức thanh tịnh liên hoa một Như Lai, và vẽ đam hình tương đứng vần thời kẻ còn cùng người mân đều đưa phước lợi. Quán Mục nghe xong liền xuất tiền cuốn. Hòa thượng Phật Ma Tha Tung nàng lại đem lòng cung kính không than chim ngưỡng đắng lệ. Thường Phật đem đó nàng chim ba thấy thân của Đức Phật săn vàng sáng chói như hòn núi Tu Di. Từ qua phong ánh sáng ma bao quang bung rằng chẳng bao lâu đây thân mẫu người sẽ thắng sanh vào trong nhà của người. Khi vừa biết nói lắm thời liền biết nói. Sau đó đưa tới gái trong nhà sanh một đứa con trai chưa đầy 3 ngày. Đã biết nói trẻ đó buồn khóc mà nói với Quán Mục rằng nghiệp duyên trong vòng sanh tử phải tự lãnh lấy quả báo. Tôi là mẹ của ngươi, lâu nay ở chốn tôi tâm từ khi bên biển người. Tôi phải đọa vào đại địa ngục nhờ phước lừng của người, nên nay được họ sanh làm kẻ hạ thiện. Lại thêm số mạng ngắn ngủi 13 tuổi đây sẽ đọa vào địa ngục nữa. Người có phương thế gì làm cho tôi được thoát khỏi nỗi khổ sở. Nghe đứa trẻ nói Quán Mục bia chẳng là mẹ mình, nàng nghẹn ngào không lóc mà nói với đứa trẻ rằng đã là mẹ của tôi, thời phải tự biết tội của mình đã gây tạo hành nghiêm chi mà bị đọa vào địa ngục như thế. Đứa trẻ đang rằng do hai nghiệp giết hại vật để che bài mắng chiên mà tỏ bao khôn. Nếu không nhờ phương đức của người cứu nạn cho tôi, thời cứ theo tôi nghiệp đó vẫn còn chưa được hoàn khổ. Quán Mục hỏi rằng những việc tôi báo trong địa ngục ra làm sao? Đưa trẻ đáp rằng những việc tôi có nói ra càng bấn nhân giàu đến 100.000 năm cũng không thuận hết được. Quán Mục nghe xong than không rơi lệ mà bánh cùng giữa hư không rằng nguyện cho thân mẫu tôi khỏi hằng địa ngục khi mãn 13 tuổi, không còn có trong tôi cùng không còn đọa vào an đạo nữa. Xin chư Phật trong 10 phương thương xót chứng minh cho tôi, vì mẹ mà tôi phán nguyện rộng lớn như vậy.
như thân máu tôi khỏi hắn chôn tam đồ và an hà tiếng cùng thân gái cùng kiếp không còn thọ những qua bao sau đó nữa tội đối trước tượng của đức thanh tịnh liêm hoa mục Như Lai ma phá lời nguyện rằng từ ngày nay nhấn về sau đến trăm nghìn muôn ức kim. Trong nhân thế giới nào mà các hàng chúng sanh bị tôi khổ nơi địa ngục cùng ban đạo tôi nguyện từ vật chúng sanh đó làm cho tất cả đều thoát khỏi chốn ngắn đạo. Địa ngục sung sanh và ngạ quỷ vân vân nhưng kẻ ma phải tội bạc như thế thành phần cả rồi vậy sao tôi mới thành bờ chánh giác quan một phán nguyện đó xong. Liền nghe tiếng của Đức Phật thanh tịnh liên hoa một Như Lai dạy rằng này quan mục nhà ngươi đấng có lòng tự mẫn vì mê mà phán ra lời thề nguyện rộng lớn như thế thật là hay lắm. Ta quan sát thấy mẹ nhà ngươi lúc mãn 13 tuổi khi bỏ báo thân này sẽ thác sanh làm người phạm chi sống lâu trăm tuổi sau đó vãng sanh về cõi nước vô ước. Sống lào đến cho không thể tin kể sao đó sẽ thành phần độ nhiều hạng người. Trời cho đông như số ca sông hàng đơ phần bao ngày định tơ tại vương Bồ Tát rằng vì là hán phơ lanh độ quang một và đó chính là vô tận ý Bồ Tát. Thần mô của Quang Mùng là Ngài Giải Thoát Bồ Tát, còn Quang Mùng thời là Ngài Địa Tạng Bồ Tát. Đây vậy trong nhiều kiếp lâu xa về trước Ngài có lòng tự mẫn phán ra hằng hà sa số lời thề nguyện. Độ khắp chúng sanh như thế trong đời sau như có chúng sanh không làm lành mà làm ác nhân đang kẻ chẳng tin luật nhân quả kẻ tà dâm vòng ngữ kẻ lưỡng thiện ác có kẻ hủy bán đại thừa. Nhưng chúng sanh có tội nghiệp như thế chẳng phải bị đọa vào ác đạo nếu gặp đường hàng thiên chế thánh khuyên ba quỳ với Ngài Địa Tạng Bồ Tát chừng trong khoan khai mong tay. Nhưng chúng sanh đó liền đã thoát khỏi bao khổ nơi bán đạo nếu người nào có thể quy kính và chiêm ngưỡng đảnh lễ người kiên cùng dâng cung những ý phụng đồ ăn và cuốn các thứ trần bao. Thời người đó trong trăm nghìn muôn ức kiếp sau thường coi trời hương thọ sự vui tăng diệu hòa lung phước trời hết sanh xuống chốn nhân gian vẫn còn thường làm vì đế vương trong trăm nghìn kiếp.
lại nhớ được cội ngàn nhân quá trong căn đời trước của mình này, định từ tại vương ngài Địa Tạng Bồ Tát có sức hoài thần đơn lớn không thể nghĩ bàn, nhiều sự lợi ích cho chúng sanh như thế. Các ông nhân bừng Bồ Tát phải ghi nhớ kinh này, họ tuyên truyền lưu bố rộng ra ngài định từ tại vương bánh đức Phật rằng bành đức Thế Tôn xin Phật chớ lo nghìn muôn ưng Đại Bồ Tát chúng con đều có thể nương oai thần của Phật mà tuyên lưu rộng kinh này nơi cõi diêm phù đề, để cho lợi ích chúng sanh ngài định từ tại vương Bồ Tát bạch với Đức Phật xong. Bèn cùng kính chắp tay lễ Phật mà lùi ra tứ thiên vương, hỏi Phật bây giờ bốn ông thiên vương đồng từ chỗ ngồi đứng dậy, cùng kính chắp tay mà bạch cùng Đức Phật rằng: Bành Đức Thế Tôn ngài Địa Tạng Bồ Tát từ kiếp lâu xa nhân lại đã phát nguyện rộng lớn như thế, tại sao ngày nay mà vẫn độ chưa hết? Ngài lại còn phải phát lời nguyện rộng lớn nữa, cuối mong Đức Thế Tôn dạy cho chúng con rõ Đức Phật ba bốn vị thiên vương rằng: hãy thay nay vì muốn được sự lợi cho chúng sanh. Ta về các ông cùng chúng thiên nhân hiện tại và về lai mà nói những sự phương tiện của ngài Địa Tạng Bồ Tát ở trong đường sanh tứ nơi diêm phù đề ở ta bà thế giới này. Vì lòng từ mẫn thương cho ngã ba cửa Phật độ thỏa tất cả chúng sanh măng phải tội khổ. Bốn ông thiên vương bạch rằng: vâng bạch Đức Thế Tôn, chúng con muốn được nghe phương tiện giáo hóa. Đời quan ba bốn ông thiên vương rằng: từ kiếp lâu xa nhận đến ngày nay, ngài Địa Tạng Bồ Tát đó qua chúng sanh vẫn còn chưa mãn nguyện, ngài thương có chúng sanh mắc tội khổ đời này. Lời quan sát vô lượng kiếp về sao tội khổ cứ lấy dây mãi không dừng, vì lẽ đó nên ngài lại phát ra lời trọng nguyện Địa Tạng Bồ Tát ở trong cõi diêm phù đề nơi thế giới ta bà. Dùng trăm nghìn muôn phương tiện chưa để giáo hóa chúng sanh này. Bốn ông thiên vương ngài Địa Tạng Bồ Tát nếu gặp kẻ sáng hại loài sanh, và thời dạy rõ qua bao vị hương lụy đời trước mà phải bị chân yêu. Nếu gặp kẻ trộm ma cắm thời ngài dạy rõ qua báo nghèo khốn khổ sở. Nếu gặp kẻ tà dâm thời ngài dạy rõ qua báo làm chim xe bồ câu yên ương. Nếu gặp kẻ nói lời thô an
Thời Ngài dạy rõ quả báo uyên thua kình chống nhau nêu gầm kẻ hai kinh chê. Thời Ngài dạy rõ quả báo không lưỡi miệng lỡ nêu gầm kẻ nóng giận. Thời Ngài dạy rõ quả báo thân hình sâu xí tàn tầng nêu gầm kẻ bon sáng. Thời Ngài dạy rõ quả báo cầu muốn không được toại nguyện nêu gầm kẻ buồn lùng săn bắn. Thời Ngài dạy rõ quả báo kinh hại điên cuồng mất mang nêu gầm kẻ trái nghịch cha mẹ. Thời Ngài dạy rõ quả báo trời đất số lòng nêu gầm kẻ đốn núi rừng có cây. Thời Ngài dạy rõ quả báo cuồng mê đến chân nêu gầm cha mẹ ghé ăn ở động. Thời Ngài dạy rõ quả báo tha sanh trở lại hiện đời bị roi vò méo gầm kẻ dùng lưới bắt chim non. Thời Ngài dạy rõ quả báo con nhu chia lìa nêu gầm kẻ huy bán tam bảo. Thời Ngài dạy rõ quả báo đuôi đĩa câm ngồng nêu gầm kẻ kinh chê gia pháp. Thời Ngài dạy rõ quả báo mai trong hang đào nêu gầm kẻ làm phá của thượng trụ. Thời Ngài dạy rõ quả báo kim luân hồi nơi địa ngục nêu gầm kẻ ô dùng người anh thánh tinh và vô bản tăng gia. Thời Ngài dạy rõ quả báo mái trong loài chúng sanh nêu gầm kẻ dùng lửa sôi hay lửa chém chẳng giết hại sinh vật. Thời Ngài dạy rõ quả báo phải luân hồi thường mang lớn nhau nêu gầm kẻ phá giới phàm trai. Thời Ngài dạy rõ quả báo cầm tu đôi khang nêu gầm kẻ phung phí phá còn của cái một cách phi ly. Thời Ngài dạy rõ quả báo thiếu dùng thiếu hụt nêu gầm kẻ tao ta kiêu màn công cao. Thời Ngài dạy rõ quả báo hèn hạ bị người sai khiến nêu gầm kẻ đâm chồng gây gỗ. Thời Ngài dạy rõ quả báo không lưỡi hay trăm lưỡi nêu gầm kẻ tà kiến mê tín. Thời Ngài dạy rõ quả báo thọ sanh vào chốn hẻo lánh. Nhưng chúng sinh trong cõi diêm phù đề từ nơi tân cầu ý tạo a kênh qua trăm nghìn muôn sự báo ứng như thế. Này chỉ nói sơ lược đó thôi, nhưng nghiệp cảm sai các của chúng sanh trong chốn diêm phù đề. Như thế Địa Tạng Bồ Tát dùng trăm nghìn phương chương để giáo hóa nó. Nhưng chúng sanh ấy trước phải chịu lấy căn quả báo như thế. Sau lại nó vào địa ngục trải qua nhiều kiếp không lúc nào thoát khỏi. Vì thế nên các ông là bừng hồ về người cùng bao trở coi nước chớ để những nghiệp chướng đó nó làm mê hoặc chúng sanh.
Bọn ông thiên vương nghe xong rơi lệ than thở, chắp tay lễ phần mà lui ra kinh địa tạng Bồ Tát. Bốn nguyện quyến thường hết, bốn nguyện địa tạng đao lời thiên cung. Thần thông hiện hóa độ quần mong đời ngũ trượt khó thông, chúng sanh càng cường hàm vui khổ vô cùng. Nam mô thường trụ thập phương Phật, Nam mô thường trụ thập phương Phật. Nam mô thường trụ thập phương Phật, Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Bồ Tát, Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Bồ Tát, Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Bồ Tát, Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Bồ Tát. Kinh Địa Tạng Bồ Tát, bốn nguyện danh hiệu của địa ngục phẩm thứ năm. Phổ Hiền Hằng hỏi lúc đó ngài Phổ Hiền Bồ Tát thưa cùng ngài: Địa Tạng Bồ Tát rằng thưa nhân giả sinh ngài vì trời đồng ban bố, và tất cả chúng sanh ở hiện tại cùng vị lai mà nói danh hiệu của những địa ngục là cho thọ báo của hạng chúng sanh về tội có ở trong cõi ta bà, cùng diêm phù đề này và nói những sự về qua báo không lành, làm cho chúng sanh trong thời mạt pháp về sau này biết rõ những quả báo đó. Ngài Địa Tạng Bồ Tát đáp rằng thưa nhân giả này thôi nương ngoại thần của Đức Phật cùng oai lực của Ngài, mà nói danh hiệu của các địa ngục cùng những sự về tội báo, và báo danh hiệu của địa ngục thứ nhân giả phương đông của diêm phù đề. Có dãy núi Thanh là Thiên Phi, dãy núi đó tôi thầm không có ánh sáng của mặt trời. Mặt trăng trong đó có địa ngục lớn tên là Cực Vô Gián, lại có địa ngục tên là Đại Á Tỳ, lại có địa ngục tên là Tư Gián, lại có địa ngục tên là Phi Đạo, lại có địa ngục tên là Hóa Tiên, lại có địa ngục tên là Giám Sơn, lại có địa ngục tên là Thông Thương, lại có địa ngục tên là Thiên Xa, lại có địa ngục tên là Thiên Sàng, lại có địa ngục tên là Thiên Ngưu, lại có địa ngục tên là Thiết Y, lại có địa ngục tên là Thiên Nhân, lại có địa ngục tên là Thiên Lư, lại có địa ngục tên là Dương Đồng,
lại có địa ngục tên là báo trụ, lại có địa ngục tên là lưu hóa, lại có địa ngục tên là canh thiên, lại có địa ngục tên là tỏa thủ, lại có địa ngục tên là thiêu thương. Lại có địa ngục tên là đạm nhãn, lại có địa ngục tên là tiếp hoàng, lại có địa ngục tên là tranh luận, lại có địa ngục tên là thiên thù. Lại có địa ngục tên là đa sang, ngài Địa Tạng Bồ Tát nói rằng thưa nhân giá trong dãy núi Tiêu Phi có những địa ngục như thế số nhiều vô hạn, lại có địa ngục kiều oán, địa ngục bạn thiệt, địa ngục phân yêu, địa ngục đông có, địa ngục hóa tường, địa ngục hóa câu, địa ngục hóa mã, địa ngục hóa ngưu, địa ngục hóa sơn, địa ngục hóa thành, địa ngục hóa sang, địa ngục hóa lương, địa ngục hóa ưng, địa ngục cư nhà, địa ngục bán bề, địa ngục âm huyết, địa ngục thiêu phú, địa ngục thiêu cương, địa ngục đạo sinh, địa ngục hóa ốc, địa ngục thiên ông, địa ngục hóa lan, những địa ngục như thế trong đó mỗi ngục lớn lại có những ngục nhỏ, hoặc một hoặc hai hoặc ba hoặc bốn, nhân đến trăm nghìn, trong số đó danh hiệu đều chẳng đồng nhau. Ngài Địa Tạng Bồ Tát nói với ngài Phổ Hiền Bồ Tát rằng thừa nhận giá đó đều là do chúng sanh trong cõi diêm phù đề làm những điều ác mà tùy nghiệp chịu cảm ra. Những địa ngục như thế nghiêm lực rất lớn, có thể sánh với núi Tu Di, có thể sâu giường biển cam, có thể ngăn đạo thắng. Về thế chúng sanh chớ khinh địa quay nhỏ, mà cho là không tội. Sau khi chết đều có quả báo, giàu đến mấy muôn đều phải chịu lấy. Chỉ thần như cha với con, mỗi người cũng theo nghiệp của mình mà đi khác đường. Giàu cho có gặp nhau cũng chẳng bằng lòng chịu khổ thay nhau. Này tôi nước hoa lần của Đức Phật mà nói sơ lược những sự tội báo nơi địa ngục, trong mong nhân giá tạm nghe lời đó. Ngài Phổ Hiền Bồ Tát đam rằng giàu từ lâu tôi đã rõ tội báo nơi ba đường ác đạo rồi, nhưng tôi muốn nhân giá nói ra để làm cho tăng ca.
Chúng sanh có tâm hành ác trong đời mà pháp sau này nghe được lời dạy của nhân gia mà biết quy hướng về giáo pháp của Phật. Tôi báo trong địa ngục Ngài Địa Tạng Bồ Tát nói rằng thưa nhân gia những sự tội báo trong chốn địa ngục như vậy, hoặc có địa ngục kéo lưới người tội ra mà cho trao cài trên đó, hoặc có địa ngục môi tim người tội để cho quý gia thoa ăn, hoặc có địa ngục bạc châu sôi sùng sùng nấu thân người tội, hoặc có địa ngục đố con đồng cháy đó rồi bắn người tội ôm lấy, hoặc có địa ngục từng bừng lửa lớn bay tắm vào người tội, hoặc có địa ngục toàn ca thuận là băng giá, hoặc có địa ngục đầy vô hàng đồ phân tiêu, hoặc có địa ngục lao gai trong sáng, hoặc địa ngục đánh nhiều dao lửa, hoặc có địa ngục chỉ đập vai lưng, hoặc có địa ngục chỉ đốt chân tay, hoặc có địa ngục cho răng sắn quân căn, hoặc có địa ngục xua đuổi cho săn, hoặc có địa ngục đông ánh lửa săn. Nhân gia những quả báo như thế trong mỗi ngục có 100.000 thừa khí cụ để hành hình đều là bằng đồng bằng sáng bằng đá bằng lửa, 4 loại khí cụ này do các hành nghiệm quay của các chúng sanh mà cảm vời ra. Nếu tôi thuận rõ cả những sự về tôi báo địa ngục, thời trong mỗi ngục lại còn có 100.000 thứ khổ sở, chỉ là nhiều ngục này tôi nương xứng ngoài tầng của Đức Phật. Và vì nhân gia hỏi mà nói sơ lược như thế, nếu nói rõ cả thời kim cũng nói không hết. Kinh Địa Tạng Bồ Tát 4 nguyện Như Lai tán thán. Phàm thơ xa phận phóng qua dặn ba lúc đó, khắp căn của Đức Thế Tôn phóng ra ánh sáng lên soi khắp đến 100.000 muôn ngưng hằng hà xa coi nước của chư Phật. Trong ánh sáng đó vang ra tiếng lớn bao khắp cả cõi nước của chư Phật, rằng tất cả hàng đại Bồ Tát và trời rộng quý thần vân vân. Long nghe hôm nay ta khen người rao bài những sự của Ngài Địa Tạng Bồ Tát ở trong 10 phương thế giới. Hiện ra sơ từ bi hoài thần không thể nghĩ bàn, để cứu giúp tất cả tội khổ chúng sanh sau khi ta diệt độ. Thời hàng Bồ Tát Đại Sĩ các ông cùng với trời rộng với thần vân vân, nên dùng nhiều phương trước để
gìn giữ kinh này, làm cho tất cả mọi loài chúng sanh đẹp khỏi tất cả sự khổ mà chứng cảnh vui niết bàn. Phổ Quang Bồ Thứ Thịnh nói lời ấy xong, trong pháp hội có một vị Bồ Tát tên là Phổ Quang, cung kính chắp tay mà bạch cùng Đức Phật rằng: Con này nghe Đức Thế Tôn người khen ngài Địa Tạng Bồ Tát có đức hoài thần rộng lớn không thể nghi bàn, như thế trong mong mà Đức Như Lai lại vì những chúng sanh trong thời ma pháp sau này mà tuyên nói các sự nhân quả của ngài Địa Tạng Bồ Tát, làm lợi ích cho hàng trời người, làm cho hàng trời rộng ban bố và chúng sanh trong đời sau kính vâng lời của Đức Phật. Bây giờ Đức Thế Tôn bảo ngài Phổ Quang Bồ Tát cùng trong cửa chúng rằng: Lắng nghe ta sẽ vì các ông nói lượng về những sự vương đức của ngài Địa Tạng Bồ Tát, làm lợi ích cho người cùng trời. Ngài Phổ Quang bạch vâng rằng: Vâng bạch Đức Thế Tôn, chúng con xin ham muốn nghe phần dạy sự lợi ích Đức Phật bao ngài Phổ Quang Bồ Tát. Trong đời sau như có người thiện nam nghe thiện nữ nào nghe được chánh hiệu của Địa Tạng Đại Bồ Tát, hoặc là chắp tay, hoặc là người khen, hoặc là đảnh lễ, hoặc là luyến mộ người, nó sẽ qua khỏi tội khổ trong 30 kim. Này Phổ Quang, như có kẻ thiện nam hay người thiện nữ nào, hoặc là hòa vẽ hình tượng của ngài Địa Tạng Bồ Tát, rồi chừng một lần chiêm ngưỡng, một lần đảnh lễ, người đó sẽ được thoát lên cõi trời đau lợi 100 lần, không mà còn phải vì xa đọa vào ác đạo nữa. Vì dầu ngày kia vừa trời đến mà sanh xuống nhân gian, cũng vẫn làm vì quân vương, không hề mong sự lời lớn khôi nữ thân. Như có người nữ nào nhàm chán thân gái hết lòng cúng dường tượng vẽ của Địa Tạng Bồ Tát, và những tượng cân bằng đấng đã kêu sơn đồng xa phân vân. Ngày ngày thường đem hoa hương đồ ăn đồ uống, y phục gấm lụa tràng khoan tiền bạc. Vâng bảo vâng cũng dường như thế mãi không thôi. Người thiện nữ đó sau khi mang một thân gái hiện tại tới đến 100.000 muôn kiếp, còn không sanh vào cõi nữa. Có người nữ huống nữa là thọ thân gái, trừ khi bị lòng tự phá nguyện cần phải thọ thân gái để độ chúng sanh nương nơi phước cúng dường Địa Tạng Bồ Tát.
vàng và sơ công đức đó trong trăm nghìn muôn kiếp chẳng còn thọ thân người nữa lại nữa. Thân sinh đem lại nữa này Phó Quang Bồ Tát, nếu có người nữa nào chẳng thân xấu xí và nhiều bệnh tật đến đời trước tượng của Ngài Địa Tạng Bồ Tát chí tâm. Chiêm ngưỡng đảnh lễ trường trong khoang một bữa ăn, người nữ đó trong nghìn vạn kiếp thọ sanh được thân hình tướng mạo xinh đẹp không có bệnh tật. Người nữ sao thế đó nếu không nhàm thân gái thời trăm nghìn muôn ứng đời thường làm con gái nhà vua, cho nên làm vương phi dòng dõi nhà quan lớn cùng con gái các vị đại trường gia tướng mạo đoan trang xinh đẹp. Do vì có lòng chí thanh chiêm ngưỡng đảnh lên thân của Ngài Địa Tạng Bồ Tát mà đặng phước như thế, quý thần hộ về lại nước này vô quan. Như có người thiên nam người thiên nữ nào có thể đối trước thân của Địa Tạng Bồ Tát mà trôi ca thứ ký nhà ngâm ca thiên người. Dùng hương hoa cúng dường cho đến khuya hoa đưa một người hay nhiều người, những hàng người đó ở trong đời hiện tại cùng có về lại sao thường đưa trăm nghìn vị quý thần. Ngài đem theo họ về còn không cho những việc không dư đến tai người đó, huống là để cho người đó phải chịu can tai và bất ngờ. Kinh chê mắng tội lại nữa này Phó Quang Bồ Tát, trong đời sao như có người an và an thần an quý nào thay kẻ tiền nam người tiền nữ quy y cùng kinh. Cung dường ơi khen chiêm ngưỡng đảnh lễ hình tướng của Ngài Địa Tạng Bồ Tát mà vọng sanh kinh chê là không có công đức cùng không có sự lợi ích. Hoặc nhân răng ra cười hoàng chê sau lưng hay chê trước mặt, hoặc khuyên bao người ca cũng chê, hoặc khuyên báo một người cùng chê. Hay nhiều người cũng chê cho đến sanh lòng chê bai, trong chừng một niềm thời nhưng kê như thế đến sau khi 1000 đức Phật trong hiện kim. Nhằm diệt các vì tội bao khinh chê nên còn ở trong địa ngục, tùy chiều tội khổ rất nặng qua khỏi hiện kim này mới được thọ thân ngạ quỷ. Rồi mai đến 1000 kiếp sau mới thọ thân xuất sanh, lại phải trải qua đến 1000 kiếp nữa mới đặng sanh làm người giàu được làm người. Nhưng vào án bần cùng hẹn ha tất nguyện thiêu sớt ai bị những nghiệp ác ràng buồn vào thân, không bao lâu phải xa đọa vào ác đạo nữa. Ngài Phó
quân dương mà con má phải tội báo số khổ như thế, huống nữa là cực sanh kiến mà kinh chê phá diệt tiêu tội, chương lại nữa này phổ quán Bồ Tát. Trong đời sao như có người nam người nữ nào đâu nằm liệt mái trên giường gối cầu sống, hay mua trái cũng đều không được, hoặc đêm nằm chim bao. Thầy quỳ dự cho đến kẻ thân thánh trong nhà, hoàng thấy đi trên đường nguy hiểm, hoàng bị bóng đè hoặc với quý thần cùng đi. Trải qua nhiều tháng nhiều năm đến đôi than bệnh lá bệnh bại trắng dân ngủ kêu rêu thề thảm sầu khổ đây đều bị nơi nghiệp đạo luân đối chưa quyết định làm. Kinh hay trọng nên hoặc là khó trên hoặc là khó lành, mắc phạm tôn của kẻ nam người nữ không thể biện rõ được, việc đó chi phải nên đôi trước tường của chư Phật Bồ Tát. Thọ tiếng mà động tụng kinh này, một biến hoặc lấy những món vật riêng của người bình thường ưa tiếc, như y phùng đồ quý báu nhà cửa ruộng vườn vân vân. Rồi đưa người bệnh cắn thiên lang mà sướng lên tràng chúng tôi tán đó họ đó nay, vì người bệnh này đôi đứa kinh tường đem những của vật này. Hòa cũng giờ kinh tượng hoàng thao hình tượng của văn Bồ Tát, hoặc xây dựng chùa tam hoàng sắm đèn dầu tập cúng hoàng cùng vào của tương trung. Sướng lên như vậy ba lần để cho người bệnh được nghe biết gia sư như thần thân của người bệnh đã phân tán đến hơi thở đã dừng thời hoặc một ngày. 2 ngày 3 ngày 4 ngày cho đến 7 ngày, cứ lớn tiếng sướng mạnh như trên và lớn tiếng tụng kinh này. Sau khi người bệnh đó mang chung thời giàu cho từ trước có tội và nặng, nhận đến năm tội vô nhãn không đưa thoa khỏi ăn tho sanh vào đầu, cũng thường nhớ biết việc đời trước huống nữa là người thiện nam người thiện nữ nào từ mình biết chép kinh này. Hoàng bảo người biên chế hoàng tự mình đắm về hình tượng của Bồ Tát, cho đến bao người càng về đắp người đó khi thọ qua bao chắc đăng nhiều lời lắm. Này Phổ Quang Bồ Tát vì thế tụng kinh này cho đến chí trong một niệm người khen kinh này, hoặc là có lòng cung kính đối với kinh thời ông cần phải dùng. 100.000 phương chưa quyến hoa người đó vang lòng siêng năng, chớ đừng thôi thân thời có thể đưa 100.000 muôn ân công đức không thể nghĩ bàn ở hiện tại, và vì lao tiêu độ vong linh. Lại nữa này Phổ Quang Bồ Tát như chúng sinh đời
sao hòa trong dân ngũ hoàng trong chim bao thấy các hàng quý thần nhân đến các hình làm. Rồi hoàng buồn ba hoàng khóc lao hoàng rào rì hòa than thơ hoặc hai hùng hoàng sợ sệt đó đều là vì hoặc cha mẹ con em hoàng chồng vợ. Quyền luận trong một đời 10 đời 200 đời nghìn đời về qua quá khứ bị đọa lang vào an đào chưa được ra khỏi không biết trong bóng vào phương lực nơi nào để cứu vớt nỗi khổ não. Nên mới về manh báo với người có tình con giống trong đời trước cầu mong làm phương tiện gì để hầu được ra khỏi an đạo này phó quán ông nên dùng xưng ngoại thần. Thiên hàng quyền thuận đó đôi trừ hình tượng của chư Phật chư Bồ Tát chi tâm từ đọc kinh này hoặc tính người khác đọc đủ số 3 biến hoặc đến bài biên. Như vậy kê quen thuận đường mắt trong đạo kia khi thiên tụng kinh đủ số mây biến đó xong sẽ đằng dài thuộc cho đến trong 10 khi mê ngủ không còn thấy hiện về nương. Khỏi nô lệ lại nơi nước vô quán như đời sau này có những hàng người hạ tiền hoặc ta trai hoặc ta gái dần lên những kẻ không được quyền tự do. Rồi biết là do tội nghiệp đời trước gây ra cần phải sám hối đó thời nên chí tâm chiêm ngưỡng đảnh lễ hình tượng của Ngài Địa Tạng Bồ Tát. Rồi trong bài Ngài niệm danh hiệu của Địa Tạng Bồ Tát đủ một muôn biến những người trên đó sau khi mang bao thân hạ tiền ở hiện đời trong nghìn muôn đời về sau. Thường sanh và vẫn con quý trọng không bao giờ còn phải xa đọa vào ba đường ngã có nửa sanh còn dễ nuôi lại vậy nửa này Phổ Quang Bồ Tát. Về trong thoát sau này nơi cõi diêm phù đề trong hàng xa để lời Bà La Môn Trương gia cư sĩ tất cả các hàng người và những dân tông dòng họ khác như có người nào mới sanh đen. Hòa con trai hòa con gái nội trong 7 ngày sớm vì đứa trẻ mới sanh ra đó mà tụng kinh điển không thể nghĩ bàn này lại vì đứa trẻ mà niệm danh hiệu của Ngài. Địa Tạng Bồ Tát đủ một muôn biến đường như vậy thời đưa trẻ hoàng trai hay là gái mới sinh ra đó nếu đời trường nó có gây lấy tội và chỉ cũng đặng thoát khỏi cam. Nó sẽ an ổn vui vẻ dễ nuôi lại thêm đứa sống lâu còn như nó là đứa nương nơi phước lừng mà tội sanh thời đời nó càng được an vui cùng sống lâu hơn. Ngài thầm trai tụng kinh được phước lại vậy nữa này Phổ
quan trong mỗi tháng những ngày mùng 1, mùng 8, 14, rằm 18, 23, 24, 28, 29 và 30, 10 ngày trên đây là ngày mà các nghiệp tội kết nhóm lại để định là nặng hay nhẹ, tăng ca những cử chỉ đồng niệm của chúng sanh. Trong cõi Nam Diêm Phù Đề không có điều gì chẳng phải là tội lỗi, huống nữa là những kẻ buông lung giết hại trộm cắp tà dâm vòng ngữ trăm điều tội lỗi. Về đời sau nếu có chúng sanh nào trong 10 ngày trai kế trên đây mà có thể đối trước hình tượng của chư Phật Bồ Tát Hiền Thánh để đồng tụng kinh này một biến. Thời chung quanh cho người đó ở bốn hướng đông tây nam bắc trong khoảng 100 gió tuần không có xảy ra, nhưng việc tai nạn còn chính nhà của người đó tất cả mọi người. Hoàng gia hoàng trẻ về hiện tại và vị lai đến 100.000 năm xa khỏi ăn can ăn đạo trong 10 ngày trai trên đây, nếu có thể mỗi ngày tùng một biến kinh này. Thời trong đời hiện tại hay làm cho người trong nhà không phải mắng phải bệnh tận bất ngờ đồ ăn mặc dư vật này phổ quang vì thế nên biết rằng Ngài Địa Tạng Bồ Tát có bậc hạ thuê 100.000 muôn ơn nhân sự oai thần lần lớn nhiều lời em cho chúng sanh, như thế chúng sanh trong cõi Diêm Phù Đề này có nhân duyên lớn với Ngài. Địa Tạng Đại Thế những chúng sanh đã hoàn được nghe danh hiệu của Địa Tạng Bồ Tát, hoàn được thấy hình tượng của Địa Tạng Bồ Tát, cho đến nghe chừng 3 chữ 2 5 chữ trong kinh này. Hoặc một bài kệ hay một câu thầy, những người đó hương sự án vui là thương trong đời hiện tại 100.000 muôn đời về, vì lại thường đưa phán sanh vào nhà tôn quý. Thần hình xinh đẹp danh hiệu của kinh, khi nghe Đức Phật Như Lai tuyên bài người khen Ngài Địa Tạng Đại Sĩ, xong Ngài Phổ Quang Bồ Tát liền quỳ xuống chắp tay mà bạch cùng Đức Phật rằng: Mạnh Đức Thế Tôn, từ lâu con đã rõ biết vì Đại Sĩ này có thần lực cùng đại nguyện lực, không thể nghi bằng như thế. Rồi xong nay vì muôn những chúng sanh trong đời sau này, rồi biết các sự lợi ích đó nên con mới bành nói cùng Đức Như Lai, vẫn con xin cùng kính tin nhân lời Phật dạy bạch Đức Thế Tôn. Kinh này đặt tên là gì? Và định cho con lưu bố thế nào Đức Phật bao ngày phổ quán. Kinh này có ba danh hiệu, một là Địa Tạng Bồ Tát, 4 huyền kinh cung gọi là Địa Tạng 4 hành kinh, đây là tên thứ hai.
cùng gọi là Địa Tạng bốn thể lực. Kinh đây là tên thứ ba, do vì ngài Địa Tạng Bồ Tát từ thuở kiếp lâu xa đến nay phát nguyện rộng lớn, làm lợi ích cho chúng sanh, cho nên các ông phải đúng theo tâm nguyện mà lưu hành truyền bá kinh này. Nghe Đức Phật dạy xong, ngài Phổ Quang Bồ Tát tinh chiều chắp tay cung kính lễ Phật, lùi ra kinh Địa Tạng Bồ Tát bổn nguyện lời ích ca kẻ con người mừng phẩm thứ bảy khuyên tu thánh đạo. Lúc đó ngài Địa Tạng Đại Bồ Tát văn cùng Đức Phật rằng: Bạch Đức Thế Tôn có xem xét chúng sanh trong cõi diêm phù sanh, tâm đồng niệm không chi là chẳng phải tội. Nếu làm những việc về pháp sự lại lành, phần nhiều thôi thấm tâm tốt ban đầu, còn hoặc khi gặp duyên sự bào ác chẳng lành lại lần lần thêm lớn. Nhưng hàng người trên đó như kẻ mang đá nặng đi trong bùn, lại càng nặng thêm lần, càng khốn đốn thêm lần, chân đạp lung lúc sau những người đó, hoặc gầm hàng thiên trí thức. Đôi dùm đã bớt cho, hoặc là đôi dùm hình ca, vì hàng thiên tri thức đó có sướng răng khỏe mạnh, lại dìu đỡ người ấy, khuyên gắng làm cho người ấy mạnh chân lên. Nếu khi ra khỏi buồn lại đến cho đấng bằng phấn, rồi thời cần phải xem nghĩ đến con đường hiểm sâu ấy, đừng có đi vào đó nữa bằng Đức Thế Tôn. Nhưng chúng sanh quen theo thói ban đầu, từ mãi muốn đôi lần đến nhiều vô lượng khi đến. Khi như chúng sanh quen theo thói chẳng lành, hay sắm sửa mang chúng. Thời cha mẹ cùng thân quyến vì người đó mà tu tà phước lành, để giúp tiền đồ cho người đó, hoặc kéo phán lòng và thắm đèn dầu, hoặc chuyến đông tôn kinh hòa cúng dường tượng phần. Cùng hình tượng của các vị thánh cho đến niệm danh hiệu của Phật và Bồ Tát, cùng bính chi Phật làm cho một danh một hiệu thấu vào lỗ tai của người sắm mạng chung. Hoặc là ở nơi bốn cơ nghe biết cứ theo nghiệm ma của người đó, đã gây tạo suy tính đến quả báo thời đang lẽ, người đó phải bị đọa vào ác đạo, xong nhờ thân quyến vì người đó mà tu nhân duyên thành đạo, cho nên cả điều tội ác của người đó thấy đều tiêu sạch, như sau khi người đã chết lại có thể trong 49 ngày, vì người ấy mà tu tạo nhiều phước lành. Thời có thể làm cho người chết đó khỏi ăn chốn ác đạo, đưa sanh lên cõi trời, hoặc trong loài người hưởng lấy nhiều sự rất vui sướng mà kẻ thân quyến hiện tại đó. Cùng được vô lượng điều lợi ích, vì lẽ
trên đó nên nay con đói trưa đưa Phật Thế Tôn cùng với hàng trời rồng tam bổ chúng người với phi nhân vân vân mà có lời khuyên bảo. Nhưng chúng sanh trong cõi diêm phù đề ngài lắm chung kề không thuộc phái cân thần chờ có duyên hại và chớ gây tạo nghiệp duyên chẳng lành cũng đừng tê lễ quý thần cầu cúng ma khoai. Vì sao thế? Vì việc giết hại cho đến thế lễ đó không có một may muốn chi lợi ích cho người trên cả, chỉ có kén thêm tội duyên của người đó làm cho càng thêm sâu nặng hơn thôi. Giả sử người chánh đạo ăn là đời trước hay đời hiện tại vừa rồi đã chứng đăng phần thanh qua sẽ sanh vào cõi trời cõi người, nhưng vì lúc lâm chung hàng thân của gây tạo những nghiệp nhân không lành cũng làm cho người trên đó mắng lấy hương lụy phải đối biện chậm sanh vào chốn lành. Buồn về là người kia chớ lâu sanh tiền chưa từng làm, đưa chúng phương lanh đều theo oán nghiệp của họ đã gây tạo mà tự phải bị sa đọa vào an đào. Hàng thân thuộc nơi nào lại làm cho tội nghiệp của người ấy nặng thêm, cũng vì như có người từ xứ xa đến tuyệt lương thực đã 3 ngày đồ vật của người đó mang vác nặng hơn 100 cân. Mong cầm kê lớn gần lại gửi một ít đồ vật nữa, vì vậy mà người xứ xa đó càng phải khốn khổ nặng nề thêm. Bạch Đức Thế Tôn còn xem xét những chúng sanh trong cõi diêm phù đề. Ở nơi trong gia pháp của Phật nếu có thể làm việc phương lành cho đến chân bằng sơi long giọt nước bằng một hồng can một mấy bụi nhỏ thời tất cả chúng sanh đó đều tự mình được lợi ích cao. Trường Gia Văn nói khi Ngài Địa Tạng nói lời đó như thế, xong trong pháp hội có một vị trương giá tên là Đại Biện. Ông trương giá này từ lâu đã chứng quả vô sanh. Thiền thân trượng gia đế hóa độ chúng sanh trong 10 phương, ông chắp tay cùng kính mà thưa hối Ngài Địa Tạng Bồ Tát rằng: thưa đại sĩ trong cõi Nam Diêm Phù Đề, có chúng sanh là sao khi bàn chúng mà hàng quyến thua hoặc kẻ lớn người nhỏ, vì người trên đó mà tu ca công đức cho đến thiết khai cúng dường. Làm những phước lành thời người chết đó có đặng lợi ích lớn, cùng đặng giải thoát chẳng kể toàn người mẫn đều được lời Ngài Địa Tạng Bồ Tát đáp rằng: này ông trưởng gia này tôi vì tất cả chúng sanh trong hiện tại này cùng thoa vị lai sao nương nơi hoài thần của Đức Phật mà nói lướt về biển đó. Này ông trương gia những chúng sanh ở hiện tại ấy vì lai lung sắp mạng chung mà nghe đăng danh hiệu của môn Đức Phật.
Danh hiệu của Mô Vi Bồ Tát hay danh hiệu của Mô Vi Bính Chi phân thời không luân là có tội cùng không tội đều được giải thoát căn. Như có người nam cùng người nữ nào lúc sanh tiền không tu tạo phước lành mà lại gây lấy những tội ác sau khi người này mang chung hàng thân quyến kẻ lân người nhóm. Vì người chết mà tu tạo phước lời làm ta các việc về thanh đạo thời trong bảy phần công đức người chết nhờ đắng một phần còn 6 phần công đức thuộc về người thân quyến hiện lo tu tạo đó. Bởi vì cơ trên đây nên những người thiên nam cùng thiên nữ hiện tại và vị lai nghe lời nói vừa rồi đó nên cố gắng mà tu hành thời đẳng hương tròn phân công đức. Còn vị giữ vô thượng kia không hẹn mà đến thân hồn vơ vân mịn mờ chưa rõ là tội hay phước trong 49 ngày như điên. Hoàng tại các thi sở để biện luận về nghiệp qua khi thanh định xong thời cứ y theo kim mà thọ lạy qua bát đi đọa vào các đạo thần hồn người chết đó khi chưa được thọ sanh ở trong 49 ngày luôn luôn trong ngóng hàng cốt dùng thân quyến tu tạo phước lành để cứu vớt cho. Qua coi 49 ngày thời cứ theo nghiêm mà thọ lạy qua bao người chết đó nếu là kẻ có tội thời trải qua trong 100.000 năm không có ngày nào được thoát khỏi. Còn nếu là kẻ phạm năm tội vô gián thời bài đọa vào đại địa ngục chịu mãi nhân sơ đau khổ trong 1000 kiếp muôn kiếp lại vậy nữa này ông trương giá sau khi nhận chúng sanh gây phạm tội. Nghiệp như thế mạng chung càng có nhiều thần quyền có làm chay để giúp thêm phước lành cho người trên đó thời khi sắm sửa chữa rồi cùng trong lúc đương làm cho có đem nướng gạo. Lá rào vẫn vâng đó mài ra nơi đất cho đến cả thứ đồ ăn chưa dừng cúng cho Phật cùng tăng thời chẳng được ăn trước nếu như ăn trái phép mà không được tinh sanh kỹ lưỡng. Thời người trên đó tròn không được mấy phương nào nếu có thể thế kỹ lường giữ gìn tinh sanh đem dân cúng cho phân cùng tăng thời trong 7 phần công đức người trên hướng thượng 1 phần. Này ông trương gia vì thế nên nhân chúng sanh trong cõi diêm phù sau khi cha mẹ hay người thân quyến chết nếu có thể làm chay cúng dường chỉ tâm cầu khấn thời những người như thế. Kẻ còn là người mơ đều đang lấy ca lung ngài địa tạng nói lời này tại cung trời đau lời có số nghìn muôn ức na do tha quý thần cõi diêm phù đền. Đều quả
Bồ Đề Tam Vô Lượng ông trướng gia đại biện vui mừng vâng lời dạy làm thế mà lui ra. Kinh Địa Tạng Bồ Tát bốn nguyện các vua Diêm La khen ngợi phẩm thứ tám Diêm La vương cùng quý vương quần tầm lúc đó trong dãy núi Thiếu Phi có vô lượng vị quý vương. Cùng với vua Diêm La đồng lên cung trời đạo lợi đến chỗ có Đức Phật. Các vị quý vương đó tên là Ác Đồng quý vương, Đa Đồng quý vương, Đại Tránh quý vương, Bành Hộ quý vương, Huyết Hộ quý vương, Sinh Hộ quý vương, Tán Hương quý vương, Quý Thân quý vương, Điển Quang quý vương, Lạng Nhà quý vương, Đàm Thú quý vương, Phù Thành quý vương, Chủ Hào quý vương, Chủ Hòa quý vương, Chủ Phước quý vương, Chủ Thần quý vương, Chủ Tài quý vương, Chủ Súc quý vương, Chủ Cầm quý vương, Chủ Thú quý vương, Chủ Mỹ quý vương, Chủ Sáng quý vương, Chủ Màng quý vương, Chủ Tận quý vương, Chủ Hiếm quý vương, Tam Mùng quý vương, Tứ Mùng quý vương, Ngũ Mùng quý vương, Kỳ Lợi Thất vương, Đại Kỳ Lợi Thất vương, Kỳ Xa Lợi vương, Kỳ Đại Kỳ Lợi Xoa vương, A Na Tra vương, Đại A Na Tra vương, nhưng vì Đại quý vương như thế vân vân, mỗi vị cùng với 100.000 tiêu quý vương. Cả thai ở trong cõi Diêm Phù Đề đều có chư sanh, đều có phần chủ trì. Các vị quý vương đó cùng với vua Diêm La nương sức ngoại thần của Đức Phật và oai lực của Ngài Địa Tạng Đại Bồ Tát rồng lên đến cung trời đạo lợi, đứng qua một vua miếu Diêm La bành phần. Bấy giờ vua Diêm La quỳ gối chắp tay bạch cùng Đức Phật: Bành Đức Thế Tôn, nay chúng con cùng các vị quý vương nương xứng ngoại thần của Đức Phật và oai lực của Ngài Địa Tạng Bồ Tát mới được lên đến đại hội nơi cung trời đạo lợi này. Mà cũng là vì chúng con đang phước lành, vậy nay chúng con có chung việc nghi ngờ dám bành hoài Đức Thế Tôn, cúi xin Đức Thế Tôn từ bi vì chúng con mà chỉ dạy cho. Đừng bằng mà vua Diêm La rằng cho phép ông hỏi, ta sẽ vì ông mà dạy rõ. Bấy giờ vua Diêm La chiêm ngưỡng đánh lễ Đức Thế Tôn và ngon ngoái lại Ngài Địa Tạng Bồ Tát. Rồi bành cùng Đức Phật rằng con xem xét Ngài Địa Tạng Bồ Tát ở trong sao đường dùng 100.000 phương chướng để cứu độ những chúng sanh mắc phải tội khổ. Ngài không tự mình nhập. Ngài Địa Tạng Bồ Tát đây có những sự thần thông không thể ghi bàn được, như thế nhưng
sao hàng chúng sanh vừa đặng thoát khỏi tội báo, không bao lâu lại phải bị đọa vào ác đạo nữa. Bần Đức Thế Tôn Ngài Địa Tạng Bồ Tát đã có thần lực chẳng thể nghĩ bàn như thế, nhưng tại vì cớ sao hàng chúng sanh chẳng chịu nương về đường lành để đường giải thoát mãi mãi. Tôi xin Đức Thế Tôn dạy rõ việc đó cho chúng con. Phần gian xá nhân đức phần bảo vua Diêm La rằng chúng sanh trong cõi Nam Diêm Phù Đề tánh tình cứng cỏi, khó dài khó xương. Ngài Địa Tạng Đại Bồ Tát đây trong trăm nghìn kiếp đã từng cư vần những chúng sanh đó, làm cho sớm được giải thoát những người bị tội báo, cho đến bị đọa vào đường ác lân. Ngài Địa Tạng Bồ Tát dùng sức phương tiện nhỏ sanh coi gốc nghiệp duyên, mà làm cho chúng sanh đó nhờ biết những công việc ở đời trước, tại vì chúng sanh trong cõi Diêm Phù Đề kinh nghiệm dơ phạm tội nặng, nên vừa ra khỏi đạo rồi trở vào lại làm nhọc cho Ngài Địa Tạng Bồ Tát phải trải qua nhiều số kiếp lo lắng để cứu độ chúng non. Vì nhờ con người quên mất nhà mình, đi lang vào con đường hiểm, trong con đường hiểm đó có rất nhiều thứ quý giá, xoa cùng hùm soi sư tư rắn độc bò cam. Người quên đường đó ở trong đường hiểm, chừng giây lát nữa sẽ bị hai có một vị trì thân hiểu nhiều pháp luận, là có thể trừ sự độc hại đó. Cho nên có thể trừ quý gia xóa các loài ác độc vân vân, cha gặp người quên lạc kia đương muốn đi thẳng vào con đường hiểm, nàng bèn vội báo rằng: Ồ hay này ông kia có duyên sự gì mà vào con đường hiểm, nàng này ông có pháp thuần là gì, có thể ngăn trừ các sự độc hại chăng? Người là đường đó bóng nghe lời hỏi trên mới rõ là đường hiểm, nàng bèn liền lui trở lại muốn ra khỏi đường hiểm, nàng đó vì thiền tri thức ấy nắm tay dìu dắt. Nhưng người làm lối đó ra ngoài đường hiểm, nàng khỏi các sự đông hại, đến nơi con đường tốt làm cho được an ổn, rồi báo rằng: này người làm đường từ nay về sau chớ có đi vào con đường hiểm nàng đó nữa. Ai mà vào con đường hiểm đó ăn khó ra khỏi đằng lại, còn phải bị tôn tánh mang người làm đường đó cũng sanh lòng cam trọng, lúc từ biết nhau vì tri thức lại dằn thêm. Nếu ông có gặp kẻ quen người thân cùng những người đi đường hoàng trai hay gái, thời ông báo cho họ biết con đường đó có rất nhiều
đồng hài vào đó ác phải tôn tánh bằng. Chờ để cho những người ấy tự mà cho chết, vì thế nên Ngài Địa Tạng Bồ Tát đủ đức từ bi lớn cứu vớt chúng sanh mắc tội khổ, muốn cho chúng nó sanh lên cõi trời cõi người, để hưởng lấy sự vui sướng tốt đẹp. Nhưng chúng sanh tội khổ đó rõ biết sự không khổ trong con đường ác nghiệp, rồi khi đã được ra khỏi chẳng còn trở vào nữa. Như người quen đường kia là vào đường hiểm cấm, vì thiền tri thức dẫn dắt cho ra khỏi không bao giờ còn lạc vào nữa. Gặp gỡ người khác lại bao chớ vào đường ấy. Từ nói rằng mình là quen đường nên đi làng vào đó, nay đang thoát khỏi rồi tròn hắn không còn trở vào đường đó nữa. Nếu còn đi vào con đường ấy nữa, thời là con mê lầm không biết đó là con đường. Hiểm nạn mà mình đã từng xa làng rồi, hoặc đến nỗi phải măng màng như chúng sanh bị đọa vào trong ngăn đau. Ngài Địa Tạng Bồ Tát dùng sơ phương tiện cứu vớt cho được hoàn khỏi. Sanh vào cõi trời rồi cũng vẫn trở vào an đạo nữa. Nếu chúng sanh đó kết nghiệp ác quá nặng, thời ở mãi trong địa ngục không lúc nào được thoát khỏi. Quý vương bài thiên nguyện bây giờ động, quý vương chắp tay cùng kinh bạch cùng đừng phần rằng bạch đừng thế. Còn chúng con là hàng quý vương số đông vô lượng, ở trong cõi diêm Bồ Đề Hoa, có vì làm lợi ích cho người, hoặc có vì làm tổn hại cho người, mỗi đều không đồng nhau. Nhưng về nghiệp bao khiếm phép của chúng con đi qua thế giới an nhiều lành ít, đi qua sân nhà người hoặc thành âm xóm làng trai vườn buồn nhà, trong đó như có người trai kẻ gái nào. Tu đưa cho phước lành bằng mái lông trời tóc, cho đến treo một lá phan một bao khai, chúc hương chúc hoa cúng dường tượng Phật cùng tướng Bồ Tát, hoặc đọc tụng tôn kinh. Đột hưởng cung dương một bài kệ mong câu kinh, vân vân hàng quý vương chúng con cung kính làm lễ người đó, như kính lễ ca đưa phần thoa quá khứ đương hiện tại cùng lúc vị lai. Chúng còn truyền khang hàng tiêu quý, có oai lần lớn và kẻ có phần chân trách về cuộc đất đai đó, đều phải hỗ trợ giữ gìn, còn chẳng cho việc giữ cùng sự tai nạn bất kỳ. Bình tạo hiểm nghèo thình lình cho đến những việc không vừa ý, đến gần chỗ của các nhà đó uống là để vào cửa Đức Phật khen quý vương rằng hay thay tốn thay.
Càng hồng cùng với vua Diêm La có thể ủng hộ kẻ thiện nam người thiện nữ, như thế ta cùng truyền cho các vị trời Phạm Vương để thích hộ vệ các ông. Chú mang trình thưa khi Đức Phật nói lời ấy xong, trong pháp hội có một vị quý vương tên là Chú mang bạch cung Đức Phật rằng: bạch Đức Thế Tôn, một nghiệp duyên của con là cai quản về tuổi thọ của người trong cõi Diêm Phù Đề. Khi sanh khi tử con đều coi biết đó, cứ theo nơi bốn nguyện của con, thời có lợi ích rất lớn cho mọi người. Nhưng tại vì chúng sanh không hiểu ý của con, nên đến đôi khi sanh khi tử đều không được an ổn. Tại làm sao thế? Khi sanh nỡ nên làm lành kiêng ác, người trong cõi Diêm Phù Đề lúc mới sanh. Không luận là con trai hay con gái, khi sanh ra phải nên làm việc phước lành thêm, sửa lợi ích cho nhà cửa trời thổ địa vui mừng không xiết, ủng hộ cả mẹ lẫn con đều đặng nhiều sự an vui. Hàng thân quyên cũng được phước lợi hòa khi đã hạ sanh rồi, nên cẩn thận chớ có giết hại sanh vần, để lấy những vị tươi ngon cung cấp cho người sang mẫu ăn. Cùng nhóm họp ca hàng quyên thuần lại để uống rượu ăn thịt ca sang đơn sao, nếu làm những việc trên đó có thể làm cho người mẹ đứa con chẳng đặng an vui. Vì sao thế? Vì lúc sanh sáng nguy hiểm đó có vô số loài quỷ dữ cùng ma quái, tinh mì uống ăn huyễn tăng, nhờ có con sám đa sai các vị thần linh xa tranh thổ địa. Bảo hộ mẹ con người ấy làm cho được an vui, mà đăng nhiều sự lợi ích, người ấy thấy mình được an ổn thời đang lễ, nên làm phước lành để đền đáp công ơn thổ địa, mà trái lại giết hai loài sinh vật. Hồi họp thân quyến về lễ này đà phạm tội lỗi tất phải tư thọ, lấy tai và mẹ con đều tôn lung chết, nên tu phước lại người trong cõi Diêm Phù Đề đến lúc màn chung. Không luận là người lành hay kẻ dữ, con cũng đều muốn cho họ không bị đọa lạc và chôn ăn đau, huống gì là người lúc sanh tiền biết tu tạo hồi phước lành, giúp thêm oai lực cho con. Trong cõi Diêm Phù Đề những người làm lành đến lúc màn chung, cũng còn có 100.000 quỷ thần an đạo, hoặc biến ra hình cha mẹ nhân đến hóa làm người thân quyên, dắt dẫn thần hồn người chết đi cho đọa lạc vào chốn an đạo, huống chi là những kẻ lung sanh tiền đa sẵn tà nghiệp ác bành được thế tôn, những kẻ nam tử nữ nhân ở cõi Diêm Phù Đề lung lắm chung thời thân thức hôn mê.
Không biển đưa lẽ lành điều giữ cho đến măng cùng tai, không còn thấy nghe gì hên hàng thần quyền của người lâm chung đó, nên phải sắm sửa làm sự cúng dường lớn tùng đồng tôn kính niệm danh hiệu của Phật và Bồ Tát. Tu tạo nhân duyên vốn lành như thế, có thể cho người chết thoát khỏi chốn ác đạo. Càng thứ ma quỷ ác thần thay đều phải lui tan, cả hên bạch Đức Thế Tôn. Thần ca chúng sanh lúng lâm chung, đều đặng nghe danh hiệu của Bồ Đức, danh hiệu của môn Bồ Tát, hoặc nghe một câu một bài kệ kinh điển đại thừa, con xem sẽ thấy mạng người ấy. Trừ năm tội vô gián cùng cõi xa, hai dừng nghiệp ác nho nhỏ đáng lẽ phải xóa vào chốn á đau, liền đặng thoát khỏi ca đức Phật căn dặn đừng phần bao chú mạng quý vương rằng. Ông vì có lòng đại từ nên có thể phá ra lời nguyện lớn ở trong sanh tử, cứu hộ chúng sinh như thế như về trong đời sau này. Có kẻ nam người nữ nào đến lúc mạng chung, ông chớ quên lãng lời nguyện trên đó, đều nên làm cho giải thoát mãi mãi được an vui. Chủ mang quý vương banh cùng đừng phần rằng, xin Đức Thế Tôn chớ lo trọn đời của con, luôn luôn ủng hộ chúng sinh. Ở cõi diêm phù đề lúc sanh lung tử, đều làm cho được an vui. Cả chí trong mong cả chúng sanh, trong lúc sanh cùng lúc tử, tin theo lời của con đã nói trên thời, đều giải thoát đặng lợi ích lớn. Đừng vào kho ký cho chu mạng, bây giờ Đức Phật vào Ngài Địa Tạng Bồ Tát, rằng vì đại quý vương cai quan về tuổi thọ của mọi người đây, đã từng trải qua 100.000 đời làm vì quý vương. Ủng hộ chúng sanh trong lúc sanh cùng khi tử, đó là bần Bồ Tát đại sĩ vì lòng từ bi, và nguyện hiến thân đại quý chớ thiệt thời, không phải quý qua 170 kiếp sau. Ông đó sẽ được thành phần hiệu là Vô Tướng Như Lai, kiếp đó tên là An Lạc, cõi nước tên là Tình trụ thọ mạng của Đức Phật, đo đến số kiếp không thể tính đếm đường. Này Địa Tạng Bồ Tát, những sự của quý đại quý vương đó không thể nghi bàn, như thế hàng trời cùng người đưa quý ấy đổ thoát, cũng đến số không thể hàng lượng. Kinh Địa Tạng Bồ Tát bố nguyện xưng danh hiệu trừ Phật pháp thứ chính lung đó, Ngài Địa Tạng Bồ Tát bạch cùng Đức Phật rằng, bạch Đức Thế Tôn này con vì chúng sanh trong đời sau, mà vô bài giờ lợi ích, làm cho trong vòng sanh tử đặng nhiều lợi ích lớn. Cuối sinh đừng Thế Tôn
cho phép con nói đó đừng phân bao ngài Địa Tạng Bồ Tát rằng nay ông muốn cởi lòng từ bi cứu vớt tất cả chúng sanh. Mà phải tội có trong sao đường mà diễn nói sự chẳng thể nghĩ bàn. Bây giờ chính đã phải lúc vậy ông nên nói ngay đi, và chứ ông có thể sớm làm xong nguyện đó. Ta giàu có vào niết bàn cũng không còn phải lo ngại gì, nên tất cả chúng sanh ở hiện tại và về lại nữa ngài Địa Tạng Bạch cùng đưa vào răng ban đưa thế còn vô lượng vô số kiếp về thuở quá khứ. Có đừng vào ra đời hiểu là vô biên thân Như Lai, như có người nam người nữ nào nghe danh hiệu của Đức Phật đây mà tạm thời sanh lòng cung kính liền đặng siêu việt tội nặng sanh thương. Trong 40 kia muốn là vẽ đâm hình tượng cúng dường tán các người này đưa vô lượng vô biên vương lợi lại hằng hà sa kiếm về thuở quá khứ có Đức Phật ra đời yêu là Bửu Thắng Như Lai. Như có người nam người nữ nào được nghe danh hiệu của Đức Phật đây phát tâm quy với Phật trong quán khai mong tại người này tròn hàng không con thôi chuyến nơi đạo vô thường chánh gian. Lại về thuở quá khứ có Đức Phật ra đời hiểu là ba đầu ma tăng Như Lai, như có người nam người nữ nào nghe đến danh hiệu của Đức Phật đây thoáng qua lỗ tai. Người này sẽ đưa 1000 lần sanh lên 6 tầng trời, coi dục muôn nữa là chí tâm cưng niệm lại ba ca thuế vô số kiếp về thuở quá khứ có Đức Phật ra đời yêu là sự tư hống Như Lai. Như có người nam người nữ nào nghe đến danh hiệu của Đức Phật đây mà phán tâm quy chừng trong một niệm, người này sẽ đang gặp vô lượng can đứng phần xoa đăng thọ ký cho. Lại về thuở quá khứ có Đức Phật ra đời là câu lưu tôn Như Lai, như có người nam người nữ nào nghe đến danh hiệu của Đức Phật đây chỉ tâm chiêm ngưỡng lễ bái hoàng lại tán thán. Người này nơi pháp hội của 1000 Đức Phật trong hiện kiếp làm vì Đại Pháp Vương đẳng Phật khó khi đạo vô thường cho lại về thuở quá khứ có Đức Phật ra đời yêu là Tỳ Bà Thi Như Lai. Như có người nam người nữ nào được nghe danh hiệu của Đức Phật đây thời mãi không còn xa đọa vào chốn ăn đạo thường được sanh vào chốn trời người hưởng lấy sự vui thù thắng vi diệu.
Lời vô lượng vô số hành hà sa kim về thuở quá khứ có Đức Phật ra đời yêu là đa bưu Như Lai. Như con người nam người nữ nào nghe đến danh hiệu của Đức Phật đây liền khỏi đọa vào ác đạo thường ở tại cung trời hương sư vui thù thắng vì diệu lại về thoa quá khứ có Đức Phật ra đời hiệu bưu tướng Như Lai. Như con người nam người nữ nào nghe đến danh hiệu của Đức Phật đây sanh lòng cung kính không bao lâu người ấy sẽ đặng qua La Hán lại vô lượng vô số kiếp về thuở quá khứ có Đức Phật ra đời hiệu là Ca Sa Tràng Như Lai. Như con người nam người nữ nào nghe đến hiệu của Đức Phật đây thời người này sẽ siêu thoát tội sanh tử trong năm đại kiếp lại về thoát quá khứ có Đức Phật ra đời hiệu lại Thông Sơn Vương Như Lai. Như con người nam người nữ nào nghe đến danh hiệu của Đức Phật đây thời người này đặng gầm hằng hà chư Phật nói nhiều pháp mau cho đều đặng thành đạo Bồ Đề. Lại về qua quá khứ có Đức Tình Nguyệt Phật Đức Sang Vương Phật Đức Thi Thân Phật Đức Tình Danh Vương Phật Đức Thi Thành Từ Phật Đức Vô Thượng Phật Đức Diệu Thanh Phật Đức Mãn Nguyệt Phật Đức Nguyệt Diệu Phật có ba ca phía Đức Phật Thế Tôn Như Thế Tăng ca chúng sanh trong thời hiện tại cùng có vị lai. Hoặc là trai hoặc là người hoặc nam hoặc người nữ chi niệm đưa nhà danh hiệu của một Đức Phật thôi sẽ được vô lượng không đứng muôn nữa là niệm được nhiều danh hiệu. Nhưng chúng sanh đó lúc sanh lúc tự đặng nhiều vừa lời không còn phải đọa vào ác đạo nữa. Như có người nào sắm màn chung hàng thân quyến trong nhà nhân đến một người bị người bình xâm trên đó mà niệm lớn tiếng danh hiệu của mong Đức Phật thời người trên đó trừ năm tội lớn vô gian ca nghiệp ba đều tiêu sanh cả năm tội lớn vô gian kia giàu rất nặng nề đáng lẽ phải trải qua ức kiếp hằng không ra khỏi đằng qua khôn. Nhưng bài lúc lâm chung nhờ người khác về đó mà thương niệm danh hiệu của Phật cho nên những tội năng đó cũng lần lần tiêu sanh uống là chúng sinh tự mình xưng danh hiệu của chư Phật. Người này đang vô lượng lành trừ diệt vô lượng số kinh địa tạng Bồ Tát bổn nguyện quyến trong hết bốn hành địa tạng thế nguyện rồng sâu gầy vàng châu sáng độ chúng sanh. Ngùng khó không ngàn tinh tấn kiên thành khói măng khô trầm luân. Nam mô Thượng Trụ Thập Pháp, Nam mô Thượng Trụ Thập Phương Pháp, Nam mô Thượng Trụ Thập Phương Pháp, Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát, Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát.
Kinh Địa Tạng Bồ Tát bốn nguyện so sánh nhân duyên công đức của sự bố thí phẩm thứ 10. Lúc đó ngài Địa Tạng Bồ Tát mà ta nương hoài thần của Đức Phật từ chỗ ngồi đứng dậy quỳ gối chắp tay bạch cùng đứng phần rằng bạch Đức Thế Tôn còn xem xét chúng sanh trong nghiệp đạo, so sánh về chợ bố thí có nhẹ có nặng, có người hưởng phước trong một đời, có người hưởng phước trong 10 đời, có hoặc đến hưởng phước lợi lớn trong 100 đời 1000 đời. Nhưng sự ấy tại làm sao thế cuối xin đừng Thế Tôn dạy cho bây giờ đứng phần báo ngài Địa Tạng Bồ Tát rằng nay ta ở trong toàn thể chúng hội nơi cung trời đau lợi này, giảng về sự so sánh công đức kinh trọng của việc bố thí ở Diêm Phù Đề. Ông phải lắng nghe, ta sẽ vì ông mà nói ngài Địa Tạng Bồ Tát bạch cùng đứng phần rằng chính con nghi ngờ về việc ấy, con xin muốn nghe Đức Phật bảo ngài Địa Tạng Bồ Tát rằng trong cõi Nam Diêm Phù Đề có các vị quốc vương hàng tế phụ quan chức lớn, hàng đại trướng giá, hàng đại sáng đế lợi, hàng đại bà la môn vân vân. Nếu gặp kẻ hết sức nghèo túng, nhận đến kẻ tật nguyện câm ngọng, kẻ điếc ngay mù quáng gặp những hàng người thân thế không đưa vẹn toàn như thế. Lúc các vị quốc vương đó vâng muốn bố thí, nếu có thể đủ tâm từ bi lớn, lại có lòng vui vẻ tự hạ mình, tự tay mình đem của ra bố thí cho tất cả những kẻ đó, hoàng bao người cảm đem cho. Lại dùng lời ôn hòa dịu dàng an ủi ca về quốc vương đại thần đó, vâng vâng đặng phước lời bằng phước lời công đức cúng dường cho 100 hằng hạ xa chư Phật vậy. Tại làm sao chính bởi vì quân vương đó vâng vâng phá tâm thái từ bi, đối với kẻ rất mừng nghèo cùng và với những người tàn tật kia, cho nên phước lành đưa hướng qua bao như thế này, trong 100.000 đời thường đương đầy đủ. Nhưng đồ thân báo là những thứ để thọ dụng như y phùng đồ uống ăn vân vân. Lại vậy nữa này Địa Tạng Bồ Tát, trong đời sau như ta về quốc vương cho đến hàng Bà La Môn vân vân,
thăm chùa thăm thờ Phật hoặc hình tượng Phật cho đến hình tượng Bồ Tát. Thành vạn hai bính chi và đến thân từ sửa sang cúng dường Bồ Thí vị quân vương đó trời để thích hưởng sự vui sướng tốt lành. Nếu có thể đem phước lành Bố Thí đó mà hồi hướng cho tất cả chúng sanh trong pháp giới thời vị quân vương đó trong 10 kiếp thường đường. Nam về trời đại pháp thiên vương lại thế này nữa này địa tạng Bồ Tát trong đời sau nếu có vị quân vương cho đến hàng Bà La Môn vân vân gần chùa tham cua đứng phần thua trương. Hoặc là kinh điển hay hình tượng bị hư sớm rảnh ra liền có thể phát tâm tu bổ lại vị quốc vương đó, hoặc từ mình đính thân lo sửa sang, hoặc khuyên hóa người khác cho đến khuyên hóa 100.000 người khác cùng chung Bố Thí cúng dường để kết duyên lành vì quốc vương đó trong 100.000 đời thường làm vua chuyến luân. Còn những người khác chung cùng làm việc Bố Thí đó trong 100.000 đời thường làm vua nước nhỏ, nếu lại ở trướng chùa tham có thể phát tâm đem công đức cúng dường Bồ Thí đó mà hồi hướng về đạo vô thường chánh đẳng chánh giác đương như vậy thời vị quốc vương đó cho đến tất cả mọi người đều sẽ thành phong can. Bởi quả báo hay rộng lớn vô lượng vô biên lại vậy nữa này địa tạng Bồ Tát trong đời sau như có về quốc vương hay hàng Bà La Môn. Gặp những người già yếu thân bệnh và kẻ phụ nữ sanh đến nêu trong khoan chừng một niềm sanh lòng từ lớn đuôi đem thuốc men cơm nước giường chiếu Bố Thí làm cho những kẻ ấy được an vui. Phước đức đó không thể ni bàn đến được trong 100 kiếp thường làm vua trời tình cư trong 200 kiếp thường làm vua 6 từng trời cõi dục. Không bao giờ con đọa bao ác đạo cho đến trong 100.000 đời lỗ tai không hề nghe đến tiếng khổ rống rao sẽ thành phần lại vậy nữa này địa tạng Bồ Tát. Trong đời sau như có vị quốc vương và Bà La Môn có thể làm những việc Bố Thí như thế sẽ đặng vô lượng phước lành. Nếu lại có thể đem phước đến hồi hướng đạo Bồ Đề thời không luận là nhiều hay ít rốt ráo sẽ thành Phật
cả, huống gì là những quả trời phàm vương. Trời Đệ Thích vua chuyển luân này, Địa Tạng Bồ Tát vì thế nên khuyên hóa cho tất cả chúng sanh đều phải hồng theo như thế. Lại vậy nữa này, Địa Tạng Bồ Tát trong đời sau như có thiện nam kẻ thiện nữ nào ở trong phần pháp mà gieo trồng chúng ít cội phước lành, chừng bằng cái lông trời tống hồ can mãi bồi phước lời của những người đó sẽ hương thọ không thể ví dụ thế nào cho đường lại vậy nữa này Địa Tạng Bồ Tát. Trong đời sau như có kẻ thiện nam cùng người thiện nữ nào gặp hình tượng Phật, hình tượng Bồ Tát, hình tượng Binh Chi Phật, hình tượng vua chuyển luân và Bồ Thí cúng dường. Thời đăng Vô Lượng phước lành thường sanh ở cõi người cõi trời, hương sự vui thù thắng vi diệu như có thể đem công đức hồi hướng cho cả pháp giới chúng sanh. Thời phước lời của người ấy không thể ví dụ thế nào cho đường lại vậy nữa này Địa Tạng Bồ Tát. Trong đời sau như kẻ thiện nam người thiện nữ nào gặp kinh điển đại thừa, hoặc nghe thấy một bài kệ một câu kinh rồi phát tâm ân cần trân trọng cung kính người khen Bồ Thí cúng dường, người ấy được qua bao lớn vô lượng vô biên. Nếu có thể đem phượng đức hồi hướng cho cấm pháp giới chúng sanh, thời phước lời này không thể ví dụ thế nào cho được lại vậy nữa. Này Địa Tạng Bồ Tát, trong đời sau như có kẻ thiện nam người thiện nữ nào gặp Chúa Tháp và kinh điển đại thừa, nếu là kinh Tháp mới thời Bồ Thí cúng dường chim ngưỡng lễ lại ngợi khen chắp tay cùng kính. Nếu gặp kinh Tham Cứu Hoàng hứa rảnh thời sửa sang tu bố hòa, riêng mình phá tâm làm hòa khuyến người khác cùng đồng phá tâm. Nhưng người đồng phá tâm đây trong 30 đời thường làm vua các nước nhỏ, con vì đàn việc chánh đó thường làm vua chuyển luân lại dùng pháp lành mà giáo hóa vua các nước nhỏ. Lại vậy nữa Địa Tạng Bồ Tát, trong đời sau như có người thiện nam kẻ thiện nữ nào ở nơi cội phước lành đã gieo trồng trong phần pháp, hoặc là Bồ Thí cung dường, hoặc là tu bổ chùa pháp, hoặc sửa sang kinh điển cho đến chừng bằng một sợi lông, một mây bụi, một hồ cát, một giọt nước. Nhưng sự lành thế không lần nhiều in chi có thể đem
hồi hướng cho khắp pháp giới chúng sanh thời công đức của người đó trong trăm nghìn đời. Thường hương có chữ vui thường diệu còn như chi hồi hướng cho thân quyến trong nhà hoàng tử mình được lợi ích thôi, như thế thời sẽ hướng quá vui trong ba đời. Cứ làm một văn sự lành thời được hương báo tốt một muôn lần rồi hơn này Địa Tạng Bồ Tát. Nhưng nhân duyên còn đứng về sự Bồ Thí như thế đó kinh Địa Tạng Bồ Tát Bổn Nguyên Địa Thần Hộ Pháp Phẩm thứ 11 lúc đó vì kiến lao Địa Thần. Bạch cùng Đức Phật rằng bạch Đức Thế Tôn từ trước đến nay con từng chiêm ngưỡng đảnh lễ vô lượng vì Đại Bồ Tát đều là những bậc trí huệ thần thông lớn không thể nghĩ bằng. Độ khắp mọi loài chúng sanh ngài Địa Tạng Bồ Tát đây so với các vị Bồ Tát chủ thể nguyên rất sâu rộng. Bạch Đức Thế Tôn ngài Địa Tạng Bồ Tát đây có nhân duyên lớn với chúng sanh trong diêm phù đề. Như Ngài Văn Thù, Ngài Phổ Hiền, Ngài Quán Âm, Ngài Di Lặc cùng hóa hiện trăm nghìn thân hình để độ chúng sanh trong 6 đường. Nhưng chỗ phát nguyện của các ngài còn có lúc hoang mang. Ngài Địa Tạng Bồ Tát đây phát thệ nguyện giao hóa tất cả chúng sanh trong 6 đường trai đến kiếp số như số cá sông trăm nghìn ứng sông hằng. Bạch Đức Thế Tôn con xem thế chúng sanh đã hiện tại nay và về vị lai sau nơi chỗ sanh sẽ ở phương Nam trong cuộc đất của mình, ở vùng đất đá tre gỗ mà dừng cân cai khám cai thân. Trong đó có thể hóa về cho đến dùng vàng ba đồng sáng đúng nắng hình tượng Địa Tạng Bồ Tát đốt hương cúng dường chim lễ ngợi khen thời chỗ người đó ở đường 10 điều lời ích. Nhưng vì là 10 điều, một là đất cá tôn màu, hai là nhà cửa an ổn mãi mãi, ba là người đã chết đưa sanh lên cõi trời, bốn là những người hiện còn hướng sự lợi ích. Năm là cầu chi cũng có ý cả, sao là không có tai họa về nước và lửa bay, là trừ sanh việc hư hao, tám là dứt hẳn ác mộng. Chính là khi ra lũng vào có thân theo hồ về, 10 là thường gặp bậc thánh nhân. Bạch Đức Thế Tôn chúng sanh trong đời sau cùng hiện tại nay, nếu ở nơi phần đất của mình cư trụ mà có thể làm ra sự cúng dường ngài Địa Tạng như thế, thời được sự lợi ích như vậy.
Vì kiền lao địa thần lại bạch với Đức Phật rằng bạch Đức Thế Tôn, trong đời sau này như có người thiện nam kẻ thiện nữ nào ở trong chỗ của mình cư trụ mà có kinh điển này cùng hình tượng của Đức Địa Tạng Bồ Tát, người đó lại có thể đọc không kinh điển này và cũng dường hình tướng của Bồ Tát. Thời con dùng thần lực của con thương hộ về người đó, cho đến tất cả sự tai họa như nướng lửa trộm cơm, nàng lớn nàng nhỏ vân vân thấy theo tiêu rằng được văn báo kiền lao địa thần rằng thần lờ rộng lớn của ông cả thần ca ít ai có bằng, vì cớ sao vì đất đai trong cõi diêm phù đề đều nhờ ông hỗ trợ cho đến có cây cạn đá lúa mè tre lau gạo thóc của bao tất cả những thứ từ đất mà có ra đều nhờ nơi sức thần của ông ca. Này ông lại tuyên bày những sự lợi của Ngài Địa Tạng Bồ Tát, thời công đức và thần thông của ông lại càng thêm trăm nghìn lần trôi hơn lúc thường này Địa Thần. Trong đời sau như có kẻ thiện nam người thiện nữ nào cùng dường Địa Tạng Bồ Tát cùng đọc kinh tụng kinh điển này, chỉ có thể tu hành theo môn việc mà trong kinh Địa Tạng Bồ Tát bốn nguyện đã dạy. Thời ông nên dùng tận lời của ông mà ủng hộ người đó, chớ để tất cả sự tai hại cùng sự không vừa ý đến nghe nơi tai uống nửa là để cho phải chịu. Chẳng phải chỉ riêng mình ông hỗ trì, người đó cũng có hàng quyền thuộc của Phạm Vương để thích quyền thuộc của chư thiên ủng hộ người đó. Tại sao lại đăng ca vì thánh ủng hộ như thế, đều do vì những người ấy chiêm lễ hình tượng của Địa Tạng Bồ Tát và đọc tụng kinh bốn nguyện này. Tự nhiên được râu ráo ta lìa biên cố chân đạo niết bàn an vui, vì thế nên đặng ủng hộ một cách lớn lao như thế. Kinh Địa Tạng Bồ Tát bốn nguyện thấy nghe đưa lời in phân thứ 12 Đức Phật phóng quang tuyên cả lúc đó từ trên đảnh môn Đức Thế Tôn. Phóng ra cả trăm nghìn muôn ngức tia sáng lớn như là tia sáng sắc trắng, tia sáng sắc trắng lớn, tia sáng lành tốt, tia sáng lành tốt lớn, tia sáng ngọc, tia sáng ngọc lớn. Tia sáng sáng tia sáng sáng tia lớn, tia sáng sáng xanh, tia sáng sáng xanh lớn, tia sáng sắc biên, tia sáng sắc biên lớn, tia sáng sắc hồng, tia sáng sắc hồng lớn.
tia sáng màu lục, tia sáng màu lục lắng, tia sáng màu vàng y, tia sáng màu vàng y lắng, tia sáng tướng mây lành, tia sáng tướng mây lành lắng. Tia sáng tướng in vòng tròn, tia sáng tướng in vòng tròn lớn, tia sáng vòng tròn báo, tia sáng vòng tròn báo lớn, tia sáng vầng mặt trời, tia sáng vầng mặt trời lớn. Tia sáng vầng mặt trăng, tia sáng vầng mặt trăng lớn, tia sáng tướng cung điện, tia sáng tướng cung điện lớn, tia sáng tướng mây biển, tia sáng tướng mây biển lớn. Từ trên đánh môn phong ra những luồng tia sáng như thế, xong lại nói ra những tiếng rất vi diệu mà báo đại chúng rằng này tam bộ chúng trời rồng người cùng phi nhân vân vân lắng nghe. Hôm nay ta ở tại cung trời đáo lời truyền bài, người khen những sự lợi ích trong hàng trời người, những sự không thể nghĩ bàn, những sự về nhân hành lên bậc thánh, những sự chứng quá thầm điện. Nhưng sự rốt ráo không lui sụp nơi đạo vô thượng chẳng đẳng chánh giác của Ngài Địa Tạng Bồ Tát Quan Thế Âm cầu thỉnh lung đơ Phật nói lời trên đó vừa dừng tiếng trong pháp hội có một vị Đại Bồ Tát. Hiệu là Quan Thế Âm từ chỗ ngồi đứng dậy quỳ gối chắp tay mà bành cùng đừng phân rằng bành đơn Thế Tôn Ngài Địa Tạng Đại Bồ Tát đầy đủ đức từ bi lớn, Ngài thương cho chúng sanh mắc tội khôn. Ở trong muôn nghìn ứng thế giới Ngài hóa hiện ra nghìn muôn ứng thân, bao nhiêu công đức và sức hoại thần chẳng thể nghĩ bàn của Ngài, còn đã từng nghe Đức Thế Tôn cùng vô lượng chư Phật trong mười phương. Các miền đồng lời ngợi khen Ngài Địa Tạng Bồ Tát, giàu cho cả đức Phật trong thuở quá khứ, thuở hiện tại và thuở vị lai, nói công đức của Ngài Địa Tạng Bồ Tát vẫn chẳng thể nói hết. Vừa rồi lại đưa đến Thế Tôn bảo khắp trong đại chúng rằng đừng phật muôn khuyên nói các sự lợi ích của Ngài Địa Tạng Bồ Tát, cúi mong Đức Thế Tôn vì tất cả chúng sanh. Hiện tại và vị lai mà tuyên nói những sự chẳng thể nghĩ bàn của Ngài Địa Tạng Bồ Tát, làm cho tham bộ chúng trời rồng vân vân chiêm ngưỡng lễ lạy Ngài Địa Tạng Bồ Tát để đặng phước lành. Đừng vào than than và hứa cả đức phần bao Ngài Quan Thế Âm Bồ Tát, ông có nhân rì duyên rất là lớn với chúng sanh trong cõi ta bà những hàng trời rồng. Hoặc nam từ nơi nha hoàng thần hoàng quý, cho đến chúng sanh mắc phải tội khổ trong sao đường nghèo. Kẻ nào nghe danh hiệu của ông, thấy hình tượng của ông, hãy mến tưởng đến ông cùng khen ngợi
ông. Thời nhưng chúng sanh ấy đều ở nơi đau vô thừa trần giá quyết chẳng còn khối thiên thường được sanh vào cõi người coi trời hướng đủ sự vui vì nhiều khi nhân qua sắp thành công liền được phần thọ ký cho. Này ông sang lòng từ bi lớn thương cho cả loài chúng sanh và tam bộ chúng trời rồng vân vân mà muốn nghe ta nói những sự lời in chẳng thể nghi bàn của ngài Địa Tạng Bồ Tát. Ông nên lòng nghe cho kỹ này ta sẽ nói đó ngài Hoàng Thế Âm Bồ Tát bạch rằng vâng bạch được Thế Tôn con xin ưa muốn nghe thấy nghe thêm phước trời đừng phần báo ngài Hoàng Thế Âm Bồ Tát. Trong cả thế giới về thoại hiện tại nay và vị lai sao có vị trời nào hưởng phước trời đã mang năm tướng si hao hiện ra nơi thân hoặc có kẻ phải đọa là nơi chốn ác đạo. Cả về trời đó hoặc nam hoặc nữ đường long tướng suy hao hiện thay ở thay hình tướng của ngài Địa Tạng Bồ Tát hoặc nghe tên ngài Địa Tạng Bồ Tát rồi một lần chiêm ngưỡng một lần đánh lễ. Thời cao về trời đó càng thêm lớn của trời hướng sự vui sướng rất nhiều không bao giờ còn phải bị đọa la vào ban đạo nữa huống chi là những người thấy hình tượng Bồ Tát. Nghe danh niệm Bồ Tát rồi đem các hương hoa đồ y phụng đồ uống ăn bằng ba chuỗi ngọc mà bố thí cung dường thời người này đang vô lượng vô biên công đức phương lời. Người bình thường lời lại vậy nơi này quán thế âm trong cả thế giới về thoa hiện tại này và về lai sao những ngàn chúng sanh trong sao đường như có kẻ xâm mạng chúng mà đang nghe một tiếng danh hiệu của ngài Địa Tạng Bồ Tát thoáng qua lỗ tai thời kẻ mà chung đó không còn bị đọa vào chốn khổ và ác đạo. Huống chi là lúc xâm mang chung cha mẹ cùng hàng thân quyến đem của cái nhà cửa vân bao y phục vân vân của người xâm mang chung đó mà làm của chi phí đôi tô đắp hay hòa vế hình tượng của ngài Địa Tạng Bồ Tát rồi làm cho người bên lúc chưa chan hoàng mắng thấy tai nghe biết rằng hàng thân quyến đem nhà cửa bằng báo vân vân vì mình mà có vẽ hình tượng của ngài Địa Tạng Bồ Tát. Người bên đó nếu có dâm mà báo vai mang lấy bình nặng thời nhờ công đức này liền đưa lanh mạnh tuổi thọ thêm lâu. Còn nếu người bình đó có nghiệm ba số mang đà hành lại có đủ tất cả tội chương nghiệm chương
năng lệ phải bị đọa vào trong an đạo sống, vì nhờ công đức này nên sau khi mạng chung liền được sanh vào cõi trời cõi người, hưởng qua vui thù thắng vì diệu tăng ca, tội chưa thấy đều tiêu sạch. Tiền vọng đưa phương lại vậy nữa này Quán Thế Âm Bồ Tát, về đời sau nếu có kẻ nam tử người nữ nhân nào, hoặc lúc còn bú mớm, hoặc lúc lên 3 tuổi, hoặc lúc lên 5 tuổi, 10 tuổi trở xuống mà trên mà mẫn cha mẹ cho đến trên mân anh em chị em, đến khi người đó còn lớn nhớ trương tưởng đến cha mẹ cùng hàng thân quyến, không rõ đọa lạc vào chốn nào, hay sang về thế giới nào, hoặc sanh lên cõi trời nào, người đó như có thể có về hình tượng của ngài Địa Tạng Bồ Tát, nhân đến nghe danh hiệu của ngài, rồi một lần chiêm ngưỡng, một lần đảnh lễ. Từ 1 ngày cho đến 7 ngày đừng thôi thất tâm, ban đầu nghe danh hiệu thầy, hình tượng chim lễ cúng dường thời quyến thuộc là sớm phơ của người đó, nếu do ác nghiệp mà bị đọa vào ác đạo tính ra, phải chịu đến số kiếp này nhờ công đức to về hình tượng của ngài Địa Tạng Bồ Tát, và chim lễ cúng dường của con cái hay của anh em chị em, nên liền đặng giải thoát được sanh lên cõi trời cõi người, hương quá vui thù thắng vì nhiều, còn như nguyên thua đã sáng qua của người đó, có phước lành đã được sanh lên cõi trời cõi người, hương thọ quá vui thù thắng vì diệu rồi. Thời nhờ công đức này càng thêm lớn nghiệp nhân, về bờ thanh hướng vô lượng quá vui, như người đó lại có thể trong 21 ngày chuyên lòng chiêm lễ hình tượng của ngài Địa Tạng Bồ Tát, và niệm lấy danh hiệu của ngài đủ một số muôn biên, sẽ đăng Địa Tạng Bồ Tát hiện vô biên thân mắt cho người đó rõ nơi cõi của hàng thần quyến, sớm quốc kia đã sanh về. Hòa trong dân mong Địa Tạng Bồ Tát yến sẽ thân thần lan tự giác, người đó đến cả thế giới thấy hàng quyến thuộc, nếu người đó lại có thể trong mỗi ngày niệm danh hiệu của Bồ Tát 1000 biến luôn đến 1000 ngày, thời người đó sẽ được Bồ Tát sai ca vị quý thần ở tại chỗ đó, hộ vệ trọn đời hiền đời đồ ăn món mặc dư dần, không có cả thứ bên khó cho nên các sở tại, và còn không hề vào đến cửa hôn nữa là đến nơi thắng rô ra, rồi người đó được ngài Địa Tạng Bồ Tát xoa đảnh thọ ký cho. Nguyện lớn sớm thành lại vậy nữa này Quán Thế Âm Bồ Tát, về đời sau như có kẻ thiện nam người thiện nữ nào, muốn phát lòng từ rộng lớn để cứu độ tất cả chúng sanh.
Muôn tu tạo vô thời chánh giác, muôn thoát khỏi tam giới, nhưng người đó thấy hình tượng và nghe danh hiệu của Ngài Địa Tạng Bồ Tát, rồi chí tâm quy y hòa đem hương hoa y phụng. Vâng bao đồ ăn uống vâng vâng để cúng dường chìm ngưỡng đảnh lễ khởi cho nguyên cầu của kẻ thiện nam cùng thiện nữ đó mau được thành tựu không bao giờ bị chướng ngại lầy vậy nữa này Quan Thế Âm Bồ Tát. Trong đời sao như có kẻ thiện nam người thiện nữ nào muôn cầu trăm nghìn muôn ước điều nguyện trăm nghìn muôn ứng sự về hiện tại cùng vị lai thời chí nên quy chiêm ngưỡng đảnh lễ cúng dường. Người khen hình tượng của Ngài Địa Tạng Bồ Tát được như thế thời nguyện những chi và cầu những chi thấy đều thành tựu cả lại cầu mong Địa Tạng Bồ Tát vẫn được từ bi rộng lớn ủng hộ mãi cho. Người đó trong giấc chim bao liền đặng Ngài Địa Tạng Bồ Tát xoa đấng thọ khi đưa trí huệ lại vậy nữa này Quan Thế Âm Bồ Tát trong đời sau như có người thiện nam kẻ thiện nữ nào sanh lòng rất trân trọng. Đối với kinh điển Đại Thừa Pháp âm bằng thư nghiệm muôn đọc muôn tùng kinh điển ấy dâu găm đăng bậc minh sư truyền dạy cho những người đó học tầm như đông rồi quên rồi trải đến cả tháng cả năm vẫn không đọc tùng đường. Nhưng kẻ thiện nam thiện nữ đó vì có nghiệp chướng đại trước chưa trừ sạch cho nên ở nơi kinh điển Đại Thừa không có công năng đọc tùng. Nhưng hàng người này khi nghe danh hiệu của Ngài Địa Tạng Bồ Tát cùng thầy hình tượng của Ngài Địa Tạng Bồ Tát đem mến bổn tăng cung kính bày tỏ với Bồ Tát rồi dùng hương hoa y phục đồ ăn tất cả đồ hoa cụ vân vân cúng dường hình tượng Bồ Tát. Dùng một chén nước để trong để trưa tượng Bồ Tát một ngày một đêm sau đó cung kính chắp tay thỉnh để uống say mặn về hướng nam khi nước vào miệng phải chí tâm trịnh trọng. Uống nước xong phải cứ ngủ tân rượu tình tà nhân vong và các việc chia hai trong 7 ngày hoặc 21 ngày người thiên nam cùng thiên nữ đó trong giấc chim bao thấy Địa Tạng Bồ Tát. Hiền thân vô biên rưới nước trên đành của người đó sau khi thức dậy người đó liền đặng thông minh một phen nghe đến những kinh điển Đại Thừa ấy liền sẽ nhớ mãi không bao giờ còn quên một câu kệ nữa. Tai nạn tiêu trừ lại mấy nữa này Quán Thế Âm Bồ Tát về trong đời sau như có những người nào ăn mà không đủ cầu chi cũng không thoại nguyện hoặc thân nhiều tật bệnh hoặc nhiều sự hung suy.
Nhà cửa không yên ngón quyết vô chia lìa hoặc có sự tai và cứ đến quay nhiễu nơi thân luôn trong chân mong thường phải kinh sợ những người như thế đó khi nghe danh yêu của Ngài Địa Tạng Bồ Tát. Thầy hình tượng của Địa Tạng Bồ Tát nên chí tâm cung kinh niệm đủ một muôn biết thay những sự không phải ý trên đó sẽ tiêu sanh lần lần liền đặng an vui. Đồ ăn mà chưa vật cho đến trong gian mong thấy đều an ổn vui về coi hiểm nguy này vậy nữa này qua thế âm Bồ Tát về đời sau nếu có người thiên nam thiên nữ na hoặc nhân sự làm ăn hoặc nhân sự công truyền tư hoặc nhân sự sanh cùng tư hoặc nhân việc gấp mà phải vào trong rừng núi hay là qua sông vượt biên hoặc gặp nước lùng lớn hoặc đi ngang đường hiện ra người ai trước khi đi nên niệm danh yêu của Ngài Địa Tạng Bồ Tát một muôn biên được hết thời đi qua nơi nào chốn nào cũng có các vị quý thần hộ về. Lúc đi đứng khi nằm ngồi đều được an ổn vui vẻ luôn cho đến giao găm loài hầm soi dự tư nhưng tất cả thứ đồng hai đều không thể phạm đến người đó được. Đừng còn bao ngài quán thế âm Bồ Tát, Ngài Địa Tạng Bồ Tát có nhân duyên rộng lớn với cõi diêm phù đề nếu nói về những sự mà các hàng chúng sanh. Thầy nghe tên của Ngài Địa Tạng Bồ Tát được lời ích thời giàu nói đến trong 100.000 kiếp cũng không hết đường này quan thế âm Bồ Tát, vì thế ông nên dùng thần lần mà lưu truyền kinh này làm cho chúng sanh trong cõi ta bà đây mãi đến 100.000 kiếp đường chân sự an vui luôn. Bây giờ đứng Thế Tôn liền nói kể rằng ta xem Địa Tạng xứng oai thần kim số trong hành xa có tỏ trần. Thầy nghe một niềm chiêm ngưỡng lễ trời người lại in sự không ngàn hoàng rồng hoa thân cùng nam nữ bao tầng sẽ xa vào đường giữ chí tâm quy mang đại sĩ thân. Tuổi thọ thêm nhiều trừ tôi giữ trẻ thơ trên mắt mẹ cùng cha huynh đệ chị em kế rụng rà lớn con nghĩ đến đều không biết. Nếu dự đường lành ở đâu là hoặc vẽ hoàng thô đại sĩ hình khám thương chim lê biệt chẳng đành hâm môn ngày luôn niệm danh hiệu Bồ Tát hiện thân đến bên mình. Chỉ rằng quyền thuộc ở nơi nào giàu sáng thôi cùng ra mau, nếu được không lôi lòng kính ngưỡng thanh kế Bồ Tát vốn đầu trao. Bồ đề vô thường muốn tu hành mong ra ba cõi khói thư sinh, người này đã phá lòng bi lớn trước nên chim lễ đại sĩ hình nghe tên quý y đấng tròn lành.
Cung dường cung kinh phá lòng thành, nghiệp chướng chẳng hề ngăn chướng đặng. Bao nhiêu mong ưa sớm viên thành, coi kẻ phá tâm tụng kinh sanh. Muốn độ chúng sanh khỏi tại anh, giàu lòng nguyện lang chẳng nghĩ bạn. Đồng rồi quên rồi luôn sống mất, người này nghiệm chướng nó làm mê. Hồng đài thừa kinh khó mọi bề, y vô quân an ca ngoa cô. Cung dương địa tạng với hương hoa, dùng chén nước trong bài trơ tượng. Canh một ngày đêm bừng lấy uống, sanh lòng ân trọng cứ ngủ tâm. Rượu tình ta dâm cùng dối loạn, trong hâm môn ngày chớ xa sanh. Chuyên lòng tướng niệm tượng nhân gian, chim bao thấy rõ con dung hiện. Thức rồi liền đăng trí khôn lanh, Đại thừa kinh giáo nghe qua tai. Nghìn vạn đời sao nhớ chẳng sai, chính nhờ đại sĩ oai thần lớn. Thâm dâm người kia có huệ tài, chúng sanh nghèo khó lại ốm đau. Cửa nhà hoa hoang người lìa nhau, ngủ mê mộng mì không hạt giấc. Muốn cầu hồng chẳng đường nào, giống lòng chim lẽ địa tạng ngài. Bao nhiêu việc phải tiêu ngay, nhân đàn chim bao đều an ca. Quê thân phò hộ của dư xài, muốn qua sông biển đến nuôi đàn. Cầm thu đồng thơ tượng, cung dường kinh lễ cùng chim ngưỡng. Núi rừng biển cả có vào trong, án tài tiêu sanh thường an sướng. Quán âm long nghe ta nói rõ, địa tạng vô lượng oai thần đó. Trăm nghìn muôn kim thuật chẳng rồi, rộng tuyên đại trí đại sức nó. Người nghe đến địa tạng danh, thấy hình chim lễ hến lòng thành. Thường hòa ăn uống dân y phục, trăm nghìn bao đẹp hương đều lành. Nếu hai đêm không ở hồi phạm giới, rơ rao thành Phật sanh từ cõi. Quan âm đền bia gắn tuyên bày, truyền cảm ơn xa nhiều nữa coi. Kinh Địa Tạng Bồ Tát Môn Nguyên dặn dò cứu độ nhân thiên phẩm thứ 13 đưa phần nhà pho lung đó. Đừng thế tôn giờ khánh tài sanh vàng tòa nắng ngài Địa Tạng Đại Bồ Tát mà báo rằng. Địa tạng thần lực của ông không thể nghĩ bàn, đấng từ bi của ông không thể nghĩ bàn, trí huệ của ông không thể nghĩ bàn, biện tài của ông không thể nghĩ bàn. Dầu cho ca đế văn 10 phương khen ngợi tuyên nói, nhưng sơ chẳng thể nghĩ bàn của ông. Trăm nghìn muôn kia cũng chẳng hết đằng này. Địa tạng ông nên nhớ hôm nay. Ta ở trong cung trời đau lời nơi pháp hội lớn, có trăm nghìn muôn ân vân khả phía bờ khả phía ta ca đứng và can vị Bồ Tát can hàng trời đồng tam bộ chúng đây.
Một lần đem ca hàng chúng sanh trong kẻ, nhưng kẻ ở trong nhà lửa chưa ra khỏi ba cõi mà giao phó cho ông chớ để các chúng sanh đó phải bị đọa vào an đạo dầu là chừng 1 ngày. Một đêm muôn chi lại để cho chúng nó phải bị đọa là vào địa ngục vô gian cùng địa ngục thì mãi đến 1000 muôn kiếp không lúc nào ra khỏi này địa tạng tâm tăng của chúng sanh cõi diêm phù đề. Không định phần đông đều quen theo thói khoan hoàng, có người phá tâm lành nhưng rồi không bao lâu liền thôi tha, còn như duyên an lại luôn luôn tăng trưởng cùng vì lẽ đó nên ta phải chia thân này ra 100.000 ức để hóa đôn. Phần theo căn tánh của chúng nó làm cho chúng nó đưa giải thoát này địa tạng. Hôm nay ta cần đem chúng trời người giao phó cho ông trong đời sau, như có hàng trời người cùng thiên nam thiên nữ. Nào trong chung in căn lành ở trong phần pháp chừng bằng sợi lông mấy trần hột ca giọt nước khai ông, nên dùng đạo lực của ông ủng hộ người đó, làm cho người đó tu tâm lần lần đạo hạnh ngôi thân. Lại vậy nơi này địa ta ta trong đời sau hoàng có trời ấy, người nào phải theo nghiêm mà khó ba bị đọa vào chốn án đạo. Đến khi bị đọa vào án đạo vừa bước đến cửa ngục, nhưng chúng sanh đó nếu có thể niệm đặng danh hiệu của Đức Phật hay danh hiệu của một vị Bồ Tát, cùng một câu một kệ kinh điển đại thừa. Ông nên dùng thần lực của ông tìm phương chữa cứu và cả chúng sanh đó. Ông nên hiện thân ra đưa kẻ đó phá tan địa ngục, làm cho họ đưa sanh lên cõi trời. Thường những sự vui vi diệu thù thắng bây giờ đến Thế Tôn liền nói kể rằng đời nay đời sau chung thiên nhân này ta ân cần dặn báo ông dùng đại thần thông quyền độ họ. Đừng cho hắn đào đọa vào trong Bồ Tát quân chi. Bây giờ ngài Địa Tạng Bồ Tát quỳ gối chắp tay bạch cùng Đức Phật rằng: bạch Đức Thế Tôn, tôi xin Đức Thế Tôn chớ lo. Trong đời sau nếu có người thiện nam cũng kẻ thiên nữ nào đối với trong phần pháp có môn niệm cung kính, còn cũng dùng 100.000 phương tiện độ thoát người đó, làm cho mau đàn giải thoát trong đường sanh tử. Huống nữa là nghe ca về lành rồi luôn luôn tu hành tự nhiên ở nơi đạo vô thượng, không bao giờ còn thôi chuyển hư không tàn bành. Hỏi lúc ngài Địa Tạng Bồ Tát banh lời nói trên đó vừa xong,
Trong pháp hội có một vị Bồ Tát tên là Hư Không Tăng Bành, cùng đứng ở phần rằng Bành Đức Thế Tôn, từ khi con đến cung trời đạo đời này, nghe Đức Như Lai người khen hoài thần thế lực công thế nghi ban của ngài Địa Tạng Bồ Tát. Trong đời sau vẫn có người thiện nam cùng thiện nữ nào cho đến tất cả hàng trời rồng vân vân nghe kinh điển này và nghe danh từ của Địa Tạng Bồ Tát, cùng với chim lễ hình tượng Địa Tạng Bồ Tát. Thời nhân kể ai được bao nhiêu điều phương lời cuối mong được Thế Tôn về tất cả hàng chúng sanh ở hiện tại và về lai mà nói lược việc ấy cho. 28 điều lời được phật bao ngài Hư Không Tăng Bồ Tát lắng nghe cho kỳ ta sẽ vì ông mà nói rõ việc ấy cho. Trong đời sau người thiện nam cùng thiện nữ nào thấy hình tượng của ngài Địa Tạng Bồ Tát và nghe kinh này cho đến đồng cùng dùng hương hoa đồ ăn món uống y phùng vân bao mà bố thí cúng dường nơi khen. Chim lẻ sai kê ấy được 28 điều lợi như sau đây: một khang hàng trời rồng thường hộ niệm, hai quá lành càng ngày càng thêm lớn, ba chứa nhóm nhân vô thường của thánh, bốn mãi không còn thôi thân đạo Bồ Đề. 5 đồ mặc món ăn dồi dào đầy đủ, 6 nhân bình tà không đến nơi thân, 7 khói những tai nạn về nướng và lửa, 8 không có bị hại vì trộm cướp, 9 có người khác thấy đến sanh lòng cung kính, 10 ca hàng quê thần theo hộ trì, 11 đời sau thân gái sẽ chuyển thành thân trai, 12 đời sau sẽ làm con gái cán hàng vương giá đại thần, 13 thân tướng xinh đẹp, 14 phần nhiều đưa sanh về cõi trời, 15 hoàng làm bừng vua chúa, 16 có trí sáng biết rõ việc trong những đời trước, 17 có mong cầu chi cũng đều được thoái ý, 18 quyến thuộc an vui, 19 ca tai và bất ngờ đều dứt sạch, 20 ca nghiệm về án đạo đều trừ hăng, 20 mô đi đến đâu cũng đều không bị sự trở ngại, 22 đêm nằm chim bao an ổn vui vẻ, 23 những người thân tòng đã trên nếu có tội thời được khỏi khôn, 24 nếu về đời chưa có phước thời được có sanh về cõi vui sướng, 25 ca bồ thanh người khen, 26 căn tánh lanh lời thông minh, 27 giàu lòng tư mẫn, 28 rốt rau thành phần, 7 điều lời lại vậy nữa này Hư Không Tăng Bồ Tát. Như hàng trời rong quê thần ơi yên tai và vì lai nghe danh hiệu của ngài Địa Tạng Bồ Tát, đảnh lễ hình tượng của ngài Địa Tạng Bồ Tát, hoan nghe ca sư về bốn nguyện tu hành.
của ngài Địa Tạng Bồ Tát mà khen ngợi chim lễ thai sẽ đặng bay điều lợi ích một màu chân bờ thánh hai nghiệp ác tiêu diệt ba chư Phật đến ủng hộ bổn không thối thân Bồ Đề tâm năm bốn lần được văn chương sáu việc đời chương đều rõ biết bài rốt rao thành phần đại hội tăng tháng bây giờ bất khả thuyết tăng ca đức phân và đại Bồ Tát cùng tam bổ chúng trời rồng mười phương đáng dự pháp hội đó nghe Đức Thích Ca Mâu Ni Phật người khen khuyên bài chứng oai thần lần chẳng thấy nghi bằng của ngài Địa Tạng Bồ Tát đều khen việc là việc chưa từng có. Lúc đó trời đau lời đưới vô lượng hương hoa thiền y chuối ngọc đế cung dường Đức Thích Ca Mâu Ni Phật và Địa Tạng Bồ Tát xong rồi tất cả đại chúng trong pháp hội đều là chim lễ chắp tay mà lui ra. Kinh Địa Tạng Bồ Tát bốn miền quyên hạ hai bốn thế Địa Tạng so nhân trong kinh tạng tờ câm ngóng do tiền sanh đời nay tùng đại thừa phương lợi vô cùng. Quyết sàng báo hóa hàng sanh Nam Mô Thường Trụ Thập Phương Tăng Nam Mô Thường Trụ Thập Phương Tăng Nam Mô Thường Trụ Thập Phương Tăng Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát Nam Mô Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát Ma Ha Tát. Chào lời Thế Tôn nói pháp màu Địa Tạng công hành ra lòng sâu thánh giáo mai truyền sao chẳng ngân căm lời trời người khói vô sầu trời A Tu La già xoa thay. Nên nghe pháp đó nên chỉ tâm ủng hộ Phật pháp phiên thường còn mỗi vị siêng tu lời Phật dạy bao nhiêu người nghe đến chỗ này hòa trên đấng liền hoàng hư không thường đôi người đời sanh từ tâm ngày đêm từ mình nương pháp ơn. Nguyện cả thế giới thường an ổn phước trí vô biên lời quân sanh bao nhiêu tội chướng nghiệp tiêu trừ xa lìa cả khổ về viên tình hằng dùng giới hương tỏa vong sang. Thường diện linh phong để giúp thân hoa màu bồ đề khắp trang nghiêm tùy theo chỗ thương an là. Nam mô tội ta vô chánh ung hộ đạo tràng hộ pháp chư tôn Bồ Tát. Nam mô tội ta vô chánh ung hộ đạo tràng hộ pháp chư tôn Bồ Tát. Nam mô tội ta vô chánh ung hộ đạo tràng hộ pháp chư tôn Bồ Tát Ma Ha Tát. Ma Ban Nhã Ba La Mật Đa Tâm Kinh Quang Tự Tại Bồ Tát hành thầm Ban Nhã Ba La Mật Đa thời chiều kiên muốn giai không đổi những thế vô anh xa lời tư sanh bất gì không không bất gì sang sanh từng thì không. Không từ thế sanh có thương hành thân diệt phụng như thế xa lời từ thì chư pháp không tướng vô sanh vân diệt vân cao vô tình vô tăng vấn giam thì có không trung vô sanh vô thọ thương hành thân vô nhàn nhị phi địa bằng y vô sa tình nương về sung pháp.
vô nhàn giải đại chi vô ý thân giải vô minh diệu vô minh tăng đại chi vô lão tự diệu vô lão tự tăng vô tâm diệu đạo vô đi diệu vô đăng diệu vô sa đăng vô bồ đề tạng gọi bắn nhờ ba la mừng đa cố tâm vô quay ngài con vô cùng vô biến lệ điện đa bổn thân câu thanh niên bà tam thế chư bằng nghị bằng nhã ba la mừng đa cố đăng đầu đa la tam miêu tam bồ đề cô thị bằng nhã ba la mừng đa thị đại thần chú thị đại minh chú thị vô thương chú thị vô đăng đăng chú năng cờ nhân thế vô chân thiện bằng có duyên bằng nhà ba la mừng đa chú thường thuệ chú vi đế ba la yên đế ba la tăng yên đế bồ đề tăng bà ha yên đế ba la yên đế ba la tăng yên đế bồ đề tăng bà ha yên đế ba la tăng yên đế bồ đề tăng bà ha bằng nhân thế nghiệp chứng căn bản đa sanh tịnh độ đà la ni nam mô a di đà bà già đa tha già đa điện già tha di đi đô bà tỳ a di đi đa thắng tâm bà tỳ a di đi đa tỳ ca lăng đê a di đi đa tỳ ca lăng đa ya di ni ya na chi đa ca lệ ta bà ha nam mô a di đà bà già đa tha già đa điện già tha a di đi đô bà tỳ a di đi đa ca đam bà tỳ a di đi đa tỳ ca lăng đê a di đi đa tỳ ca lăng đa ya di ni ya na chi đa ca lệ ta bà ha nam mô a di đà bà già đa tha già đa điện già tha a di đi đô bà tỳ a di đi đa thắng đam bà tỳ a di đi đa tỳ ca lăng đê a di đi đa tỳ ca lăng đa ya di ni ya na chi đa ca lệ ta bà ha di đà phật thần kim sa khẽ tướng quang minh vô đẳng luân Bành hào uyên chuyên ngũ tu di cam mung trần thánh tứ đại hải quang trung hóa phần vô số ứng hóa Bồ Tát chúng diệt vô biên từ thăm ba nguyện đời chúng sanh cứ pháp hàm linh đang bi ngàn ngày nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi a di đà Phật nam mô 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 a di đà Phật nam
mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Bi Quán Thế Âm Bồ Tát.
Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hai Chúng Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hai Chúng Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hai Chúng Bồ Tát. Mười phương chư Phật ba đời A Di Đà bậc nhất chẳng rời quần sanh sen và chín pháp tăng danh này. Ôi linh đấng cả đã dành vô biên nay con dựng tâm lòng thiền quy với Phật sám liền tôi căn phước lành con có chi chăng. In nhiều quyết không nguyện rằng về tay nguyện cùng với bạn tu đây tuy thời cảm ứng hiện nay điểm lành biên giờ biết khắc rõ ràng. Làm dung tàn bập cánh lạnh Tây phương thấy nghe chánh niệm hơn thường vãng sanh là quân đồng nương hoa vàng hoa nở thấy Phật rõ ràng. Thoát vọng sanh tứ đô an muôn loài phiền não vô biên thể dừng trừ pháp môn tu hồng chẳng còn dư chúng sanh nguyện độ bờ kia đến. Đạo vẫn cùng nhau chứng tri như ai không coi nó dầu cùng nguyện trên còn mãi chẳng cùng chẳng thiên. Không tình cũng có đồng nguyện đi mạo của phần đồng viên đồng thành. Nay con lại nguyện tu hành phổ hiền nguyện lớn sáng dành 10 môn. Một là nguyện lại thế tôn hiền thân chứa phần hết lòng kính tinh. Hai khen phần đứng rộng thanh lời hai tiếng tô tân tình ngời cam. Ba thời trăm đủ hương hoa tràng phan bao cái chân ra không dường. Bốn vì mê chấp lầm đường tham sân nghiệp chướng con thường sám luôn. Năm suy công đức vàng muôn của phàm của thánh con đồng vui ưa. Sau khi Phật chứng thượng thừa phàm màu con thính đã vừa truyền trao. Bay lòng chẳng chung làm sao cầu xin chư phần chớ vào vô dương. Tam thường tu hồng đại thừa bao giờ bằng Phật mới vừa lòng con. Chính thế chẳng dám mỏi mòn chẳng diệu muôn loài đều tròn pháp thân.
10 đêm công đức huân mọi loài cùng hướng khắp trần cùng vui. Nhiều nguyện lớn nguyện rồi nguyện về cực lạc ngồi tỏa sen. Niệm Phật công đệ thừa thắng hành này vô biên thắng phước trai hồi hướng người phổ nguyện pháp giới chư chúng sanh thông vang vô lượng quang Phật sang. Nguyện tiêu tam chương trừ phiền não nguyện đăng trí huệ chân minh liễu phó nguyện thôi chương thân tiêu trừ thế thế thường hành Bồ Tát đạo. Nguyện sanh Tây phương tịnh độ trung cử pháp liên hoa vi phù mẫu khai kiến phần ngộ Bồ Sanh băng thôi Bồ Tát vì bằng lượng. Nguyện gì từ công đức phổ tự nhân thiên ngã đặng giữ chúng sanh giai công thành phần ấy thấy đạo. Từ quy phần ấy đưa nguyện chúng sanh thế giới đại đạo pháp vô thượng tâm. Từ pháp mây đưa nguyện chúng sanh thâm nhập kinh tạng trí huệ như hải. Từ quy tăng đưa nguyện chúng sanh thống lý đại chúng nhất thiên vô ngài. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều trọn